Nào các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ bắt đầu với bài số 2 của cái chương trình Illustrator của chúng ta. Thì trước khi vào bài số 2 thì chúng ta sẽ nhắc lại cái phần đó là tạo ra khổ giấy thôi. Thì để muốn tạo ra khổ giấy thì thường thường là chúng ta vẫn ấn vào cái phần đó là Ctrl L như này nha, các bạn nhớ nhá. Ok. Sau khi tạo xong thì các bạn chỉ cần nhớ cho tôi hai cái phần rất là quan trọng, đó là khi mà chúng ta thiết kế trên đó là hiển thị thì các bạn sẽ chọn vào những cái cấp độ như là mobile, web, rồi video and phim đây. Còn nếu mà bạn dành cho in ấn thì bạn sẽ ấn vào phần print cho tôi, và lúc này thì chúng ta sẽ quy định cho nó một cái đơn vị kích thước đó là cm, và một chiều là 21 và một chiều là 29.7, và tất nhiên là chúng ta thiết kế một khổ giấy thôi, bởi vì lúc này chúng ta chưa học đến chữ. Nếu học đến chữ thì tôi sẽ dạy cho các bạn về dàn trang để phải thiết kế nhiều khổ giấy hơn, các bạn nhớ nhá. Sau khi làm xong tôi chọn vào CMYK và bắt đầu thực hiện tạo khổ giấy. Hôm nay thì chúng ta sẽ vào cái công cụ số 2 của cái công cụ phím V của tính năng của chúng ta, đó là công cụ về phím A. Các bạn ghi đi công cụ phím A như sau. Nào các bạn ghi đi công cụ phím A. Nó được biểu hiện là chuột trắng. Các bạn nhớ nha, nó là chuột trắng bởi vì nó rất đơn giản là nó không phải là chuột đen thôi. Nhìn đúng không? Và trong cái công cụ này nó gồm có hai loại công cụ nha. Các bạn nhớ này, nhìn trong cái biểu tượng này chúng ta có cái mũi tên tam giác, có nghĩa là nó báo hiện cho bạn biết là nó sẽ có hai công cụ chứ không phải một công cụ đâu nha. Nhưng công cụ đầu tiên thì dùng rất là nhiều, nhìn đúng không? Còn cái công cụ này gọi là A cộng, tôi tạm gọi là A cộng. Thì chúng ta sẽ có những cái bài riêng biệt đối với nó. Mà một ngày nào đó mà nếu mà tôi có không dạy các bạn thì bạn hãy nhớ lại cho tôi cái bảo là thấy còn đoạn này em chưa biết. Ok, tôi sẽ dạy cho bạn điều đó nha. Còn cái này quan trọng hơn, tôi sẽ dạy trước. Nhìn này, công cụ A nó có tính năng là điều khiển cái điểm của đối tượng mà bạn thiết kế. Các bạn ghi đi, điều khiển điểm của đối tượng mà bạn thiết kế. Tại sao lại như vậy? Thì lúc này chúng ta sẽ có một cái tính năng như sau, là tôi vẽ một cái hình. Các bạn nhìn thấy cái tôi vẽ cái hình chưa? Và sau khi vẽ hình xong thì ở đây nó sẽ có một cái giá trị như sau cho các bạn. Tôi sẽ đổi tạm một cái màu nào đó là màu vàng cho các bạn dễ nhìn hơn. Nhìn thấy màu vàng chưa? Nhìn này, lúc này trong cái vấn đề về khi tôi chọn ở phím A thì ngay lập tức nó sẽ không còn cái biểu tượng là có 8 đầu điểm chốt cho bạn thay đổi kích thước nữa, mà nó chỉ có 4 điểm thôi. Nhìn đúng không ạ? Thì tôi đã nói cho bạn biết là công cụ phím A nó có tính năng là điều khiển cái điểm của đối tượng. Điều khiển có nghĩa là gì? Có thể lên trên, xuống dưới, sang phải, sang trái. Ví dụ tôi muốn một cái điểm này mà nó sang phải bên này thì tôi sẽ quét qua một điểm. Nhìn quét qua một điểm chưa? Nhìn này, quét qua một điểm, cầm điểm đó kéo sang phải. Các bạn nhìn thấy một điểm chưa? Ok. Cũng tương tự như vậy, tôi muốn kéo được hai cái điểm này thì rất là đơn giản, tôi kéo vào đây tôi có 2 điểm. Đúng không ạ? Và tiếp theo, giá trị thứ ba là tôi muốn kéo được 3 điểm thì tôi sẽ quét qua 2 điểm phía trên, và tất nhiên là giữ thêm phím Shift để quét qua cái điểm ở dưới nữa thì bạn sẽ có được 3 điểm. Hiểu cái này chưa? Ok. Và để muốn dịch chuyển được 4 điểm thì rất là đơn giản, tôi trở về phía phím V. Bởi vì phím V với phím quét qua 4 điểm có giống nhau mà. Ok, hiểu cái này chưa đã? Tất nhiên là 5 điểm thì sẽ không giống 4 điểm rồi. Đương nhiên như vậy rồi. Nhưng ở đây nó chia ra hai cách sử dụng như sau. Các bạn đi cách sử dụng nhá. Đầu tiên là điều khiển và dịch chuyển cái điểm của mình mong muốn. Nhưng cái phần thứ hai là phần sử dụng nó như thế nào. Đây. Đối với những trường hợp là đơn, có nghĩa là một đối tượng thôi, thì chúng ta sẽ dùng cái phương pháp dành cho công cụ phím A này là quét qua cái điểm mà mình mong muốn nha. Có nghĩa là nếu mà nó chỉ có một thôi thì bạn dùng quét qua giúp tôi thì nó sẽ nhanh và tốc độ hơn rất là nhiều. Còn đối với những cái sản phẩm mà cái đối tượng của chúng ta lại nằm ở trên một đối tượng khác, ví dụ nhiều đối tượng ấy, thì bạn không thể nào mà chơi trò quét qua được, bởi vì lý do là trong cái input của chúng ta nó có một sự rất là nhạy cảm. Bạn quét qua tôi là bạn sẽ chọn tôi nha. Ví dụ tôi sẽ thiết kế một cái thứ như sau: chọn vào đối tượng và tôi muốn làm mất nét của đối tượng đi, thì chắc chắn là chúng ta phải chọn vào nét đã. Nhìn thấy nét chưa? Sau khi chọn nét xong tôi sẽ ấn vào biểu tượng gạch chéo thì ngay lập tức tôi đã mất nét của đối tượng. Xong rồi, được chưa? Rồi nhá. Tiếp theo,
Hôm trước chúng ta có học một lệnh đó là Ctrl C và Ctrl F. Ctrl C và Ctrl F là cái gì ạ? Là copy lên phía trên. Lúc này tôi sẽ đổ một cái màu, đó là một màu đậm cho các bạn dễ nhìn. Và tôi bắt đầu thực hiện chiêu thức là thay đổi kích thước của cái đối tượng mà tôi vừa copy xong. Bởi vì hai cái đối tượng này copy xong thì nó trùng đè lên nhau và kích thước bằng nhau. Vậy thì bây giờ tôi muốn thay đổi bằng cách nào? Thì chắc chắn là phải nắm được công cụ phím V. Nếu bạn nào về làm cho tôi 10 bài đấy, câu chuyện phím V thuộc về bạn, không thuộc về tôi. Các bạn hiểu không? Còn làm ít hơn thuộc về về tôi. Nó lại nghiêng về tôi nha. Ok, cầm này tôi sẽ kéo từ dưới lên trên thì tôi có một cái biểu tượng như này. Và tất nhiên tôi sẽ chọn vào biểu tượng này, tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl B bò. Ctrl C, Ctrl B bò là gì ạ? Copy xuống dưới, có chắc không? Có chắc không? Ok, kéo xuống dưới và chúng ta gõ vào đây giá trị đó là 50%. Chúng ta học như chơi mà. Chừng nào bạn học như chơi thì phần mềm cực kỳ dễ vào nhá. Ctrl C và Ctrl B tiếp theo một lần nữa thì các bạn sẽ thấy rằng tôi sẽ kéo xuống một tí và tôi gõ vào đây cấp độ với 30%. Những bạn nào đã học tôi từ giai đoạn đầu thì chắc chắn lúc này tôi nói về sắc độ là ok rồi. Hiểu cái này chưa? Bởi vì cái này nó tạo ra một cái tính gọi là tính trang trí cho sản phẩm của các bạn, làm cho nó đẹp hơn. Và lúc này tôi mới đặt một câu hỏi bảo là em thấy là khi thiết kế như này thì trông nó rất là buồn. Tại sao nó buồn? Bởi vì toàn bộ trong tư duy thiết kế của chúng ta là không cái gì nó cứ ngang hết được, mà nó phải có gì ạ? Nó phải có chéo, có độ chéo thì nó sẽ đẹp hơn. Nên tại sao mà một cái hình chữ nhật sẽ không bao giờ vui bằng hình tam giác được? Bởi vì bản chất của hình tam giác là các cạnh nó không có bằng nhau. Các bạn hiểu cái chưa? Nhưng hình chữ nhật thì luôn luôn nó cứ song song với nhau thì trông sẽ rất là buồn. Bạn hiểu cái này chưa ạ? Nhưng cái này thiết kế cho những người mà có độ tuổi lớn hơn ấy, thì nó rất thích. Nên là các bạn có thể nhìn thấy một cái các visit dành cho những người nhà nước ấy, người làm trong nhà nước ấy, đặc biệt những người lớn tuổi thì họ thích màu trầm. Và vấn thứ hai, thiết kế không cần quá hoa hòe hoa sói. Các bạn hiểu cái này chưa? Rồi, ok. Vậy thì các bạn nhìn này, lúc này tôi sẽ chọn vào đối tượng là màu xanh và tôi tích vào phím A. Các bạn nhìn thấy không ạ? Tôi muốn dịch chuyển một cái điểm này vào vị trí này cho nó có thể chiều chéo. Thì tôi sẽ quét qua cái điểm này. Các bạn nhìn thấy tôi quét qua điểm chưa? Và lúc này tôi dịch chuyển cho bạn xem nhá. Đó. Các bạn có thấy không ạ? Bởi vì lý do là trong thằng input nó rất buồn cười là các bạn quét qua cái khu vực điểm đó thì đồng nghĩa việc là bạn đang chọn toàn bộ tất cả những cái điểm ở dưới của tôi, của những cái miếng màu vàng, màu tím đó. Các bạn hiểu chưa? Nên nó kéo toàn bộ tất cả các bạn thiết kế của bạn đi. Nên trong trường hợp này, như tôi đã chia sẻ cho các bạn, là đối với những trường hợp là đối tượng nằm trên nhiều đối tượng khác thì chúng ta sẽ sử dụng một thao tác, đó là gì? Tích vào cái điểm mà mình mong muốn. Bạn nhớ nhá, tích vào điểm chứ không phải là quét qua điểm. Quét qua điểm nó chỉ dành cho những đối tượng đơn thôi. Đối tượng đơn là gì? Là chỉ có một thôi. Hiểu chưa? Nhưng riêng có hai thì tôi lại phải chơi trò làm sao á? Phải tích vào điểm. Nhìn này. Vậy lúc này tôi chọn vào phím A và tôi tích vào đây một điểm cho các bạn. Thì lúc này tôi kéo cái phím A xuống. Bạn có thấy là kéo được chưa? Có nghĩa là tôi dùng phím A tôi tích vào cái điểm đó thì tôi dịch chuyển đến nó. Ok? Cũng tương tự như vậy, tôi tích vào điểm này và tôi kéo đây được không ạ? Là tôi dùng phím A tôi tích vào điểm này, tôi sẽ kéo vào đây, tôi kéo 3 điểm ở vị trí đấy được không ạ? Thì ngay lập tức bạn đã có một cái phong thái của một cái các visit trông nó mới lạ hơn, bởi vì nó đã không có theo chiều thẳng hàng nữa rồi. Các bạn hiểu cái này chưa? Và lúc này tôi lưu ý cho bạn một cái tư duy trong thiết kế như sau, đó là khi chúng ta phóng to này, cũng là tư duy to vừa nhỏ thôi nhá. Do hai cái hình màu đậm và màu nhạt này nó tạo ra một cái hình thứ ba. Hình thứ ba chính là một màu tím nhạt này, nhìn thấy chưa? Ok, thì riêng cái màu tím này bạn cũng phải tính toán giúp tôi là bạn tích vào đây, nhìn nhá. Bạn đẩy cái đối tượng này lên trên, nhìn thấy không ạ? Rồi, tích vào điểm này, đẩy lên trên. Đó, ok. Tại sao thế? Bởi vì lúc này trong một cái hình của chúng ta nó có vị trí này là nhỏ này, vị trí này là vừa này, và vị trí này là to này. Thì đây là một trong những tư duy về hình. Trong bất cứ phạm trú nào thì chúng ta cũng phải có to vừa nhỏ, chứ không phải là chỉ là hình vuông, hình tròn, hình tam giác đâu nhá. Và bạn yên tâm và bạn yên tâm một điều rằng là những cái người nào mà dân mỹ thuật mà nghe tôi nói đoạn này thì chắc chắn tôi đoán tôi có thể biết là tôi đang học trường gì. Tôi chia sẻ nó thật sự nha, bởi vì cái này nó ăn được, gọi là ăn vào máu của những người dân mỹ thuật công nghiệp đấy. Rồi, vậy thì sau khi mà đã làm xong thì tôi đã có một cái phiên bản thiết kế là một cái các visit trông nó đẹp hơn và tốt hơn so với phiên bản cũ, đó là cứ theo chiều ngang. Hiểu cái này chưa?
Ok, cũng tương tự như vậy thì lợi dụng cái đấy thì có nhiều người ta thiết kế ví dụ tạo hình cho sản phẩm. Bài này rất quen thuộc, tôi đã nói cho các bạn biết này, nhìn này. Để muốn tạo ra một cái cảm giác đó là tôi làm cho công ty về xây dựng, được không ạ? Tôi sẽ cầm đối tượng đó và tôi đẩy vào đây. Và tất nhiên là khi mà tôi copy sang bên tay phải thì tôi được quyền dùng lệnh là Ctrl D. Ctrl D là nhắc lại cái lệnh em vừa làm, đó là copy sang bên phải. Và tất nhiên là tôi sẽ có được điều này. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Lúc này tôi sẽ cầm đối tượng này tôi đẩy lên trên một tí. Cái này tôi đẩy thì các bạn có thấy là đây tôi đang làm cho xây dựng để cảm giác, có thể làm cho chứng khoán. Bởi vì các bạn có thấy biểu đồ lên xuống không ạ? Ví dụ thế. Còn nếu mà các bạn có thấy là những tòa nhà cao thấp không ạ? Đấy, các bạn thấy chưa? Các bạn đang tưởng tượng ở rất nhiều cấp độ khác nhau, nhưng vấn đề tôi định vị, bởi vì tôi nói, tôi là người nói, tôi định vị cho nó là chính là xây dựng, thì nó là xây dựng thôi. Nhìn này, lúc này chúng ta chọn vào đây chúng ta quét qua một điểm, nhìn quét qua một điểm chưa? Và tất nhiên tôi cầm này kéo xuống đây. Nếu trong trường hợp kéo đây nó bị nghiêng ngả như này thì bạn nên giữ shift cho tôi thì tự khắc làm sẽ làm sao. Ok, cầm điểm này tôi sẽ cầm điểm này tôi kéo đây một tí, được không ạ? Và cầm điểm này tôi sẽ kéo đây, tôi kéo đây một tí, nhìn này không ạ? Và sau khi đã làm xong bạn nhìn này, tôi sẽ chơi một trò rất là vui, tôi quét qua một phát 4 điểm bên ngoài. Có nhìn thấy 4 điểm ngoài không ạ? Và lúc này tôi cầm 4 điểm tôi đẩy lên trên để tạo sự cao thấp khác nhau. Có nhìn thấy khác nhau chưa? Ok, tôi quét qua 2 điểm này cực kỳ khéo léo, tôi chọn 2 điểm bên ngoài, tôi kéo xuống một tí nữa. Cái này tôi sẽ thấp cho một tí nữa thì là tự khắc tôi sẽ chọn được cái điều mà tôi mong muốn. Ví dụ ok, bạn nhìn này chưa? Thì ngay tức bạn đã có một cái cảm giác là chúng ta đã làm về xây dựng rồi. Mà đặc biệt có nhiều người ta có thể chọn những cái tông màu khác nhau. Ví dụ tôi chọn cái màu này sáng hơn, nhìn không? Và tất nhiên màu này tôi có thể chọn là tối hơn. Mọi người hiểu cái này chưa? Ok, và tất nhiên là sau khi làm xong thì bạn hãy chọn cho tôi một cái giá trị là công ty xây dựng gì đấy. NC. Trong cái phần chữ như này thì các bạn nhớ một điều rằng là tôi sẽ phóng to trước đã, được không ạ? Và phần thứ hai, khi làm cho công ty xây dựng thì ở đây người ta có một tư duy, đó là thường thường người ta sẽ dùng phông chữ cực kỳ đậm và cực kỳ khỏe mạnh, chứ không phải là hoàn toàn là vằn và uốn éo, bởi vì cái đấy chỉ phù hợp với những sản phẩm mềm mại thôi, hiểu chưa? Dân xây dựng người ta cực thích những cái phông chữ là cực kỳ khỏe mạnh và to, dày, bởi vì nó thể hiện sự cái giá trị bề thế, và phần thứ hai là chắc chắn của công ty của tôi. Thì lúc này trong phần này tôi sẽ chọn vào cái chữ này, các bạn nhìn lên, chọn vào type và chúng ta chọn vào đây trên cây và chúng ta chọn vào đây thì cái phông chữ chúng ta đang từ chữ thường thành chữ in hoa. Ok. Và phần thứ hai, nếu muốn chọn được cái phông đấy thì chúng ta cần gõ một cái biểu tượng như sau là chọn UT, UTM. Và tất nhiên là chúng ta sẽ lăn đến cái câu chuyện của chúng ta. Đây, phông chữ này là 1, phông chữ này 2. Ok, chúng ta sẽ lăn dần xuống. Đây có rất nhiều loại phông khác nhau. Đấy, có nhiều người thì chọn những cái phông này. Đây, có nhiều người chọn xuống này. Kéo xuống tí nữa. Ok, các bạn có thể chọn một trong những cái phông mà theo kiểu như thế đấy. Kéo xuống tí nữa. Đây rồi. Ok. Chúng ta sẽ chọn một phông chữ như này và tất nhiên là chúng ta sẽ thu nhỏ lại. Nếu người nào tính toán thì tôi khuyên một câu rằng là hãy đặt chọn cái này rơi tầm khoảng 2/3 hoặc 1/3 so với cái chữ này là ok. Hiểu cái này chưa đã? Và tất nhiên là sau khi làm xong tôi chọn vào y ngắn và tôi chỉ vào đây thì tự khắc tôi có một màu, nhìn không ạ? Hiểu cái này chưa đã? Và tiếp theo nữa là riêng phần chữ này các bạn nhớ nhá. Nhìn này, riêng chữ làm cho trong thiết kế về logo thì tuyệt đối là không bao giờ giữ nguyên chữ này, bởi vì như vậy bạn sẽ đăng ký bản quyền cực kỳ vất vả. Bởi vì cũng có thể cái phông này sẽ trùng với một cái phông nào đó mà người ta đã đăng ký rồi thì thôi, xin lỗi bạn là không bao giờ đăng ký được nha. Phần thứ hai, nên chính vì vậy người ta mới sinh ra cái trò người ta phải cách điệu nó và thay đổi nó đi thì cái giá trị của bạn đem lại mới là tốt được. Thì lúc này các bạn nhìn này, tôi thường khi mà không một cái chữ đánh ra tôi không bao giờ làm kiểu nguyên bản như này, bao giờ tôi cũng phải dùng cái phông chữ là chọn vào T và tôi quét qua chữ Y, nhìn quét qua chữ Y chưa? Chúng ta giữ phím An, ấn nút sang trái thì từ chữ D nó sẽ sát vào. Tất nhiên cái khoảng cách từ chữ Y đến chữ D chắc chắn là phần rộng hơn là chữ D đến chữ U, bởi vì chữ D và chữ U là một dạng. Hiểu cái này chưa đã? Và tiếp theo tôi sẽ quét qua chữ này và tôi sẽ ấn vào tiếp theo một lần nữa là giữ phím An, bạn lùi ở trong một tí.
thì cái bố cục chữ thì nó sẽ chắc chắn hơn nhé, các bạn nhớ nhá. Ok, tôi sẽ chọn vào đây. Đây là một loại về công ty về xây dựng. Còn loại thứ hai là chúng ta sẽ chơi một trò là chúng ta sẽ đẩy sang bên tay phải. Đây là một trường hợp số 2 là cái logo tôi sẽ đặt bên tay này, và công ty xây dựng chúng ta sẽ đặt bên này. Và tất nhiên là có địa chỉ website hay cái gì đấy tùy các bạn nhé. Thì ở đây nó có một loại thứ hai là đặt bên tay trái hoặc bên tay phải, bởi vì cái này sẽ nằm trên phương và diện là nằm trên website. Thì thường nó nằm như vậy thì cái phần header thì nó trình bày được logo một cách dễ dàng hơn. Thì khi mà bạn làm logo và nhận diện thương hiệu cho một công ty, thường là chúng ta sẽ phải đưa ra các trường hợp đặt logo. Có nghĩa là trong ấn phẩm thì tôi sẽ đặt là logo hình trên và chữ dưới. Còn cái giá trị thứ hai tôi sẽ đặt như này, đúng không ạ? Các bạn hiểu cái này chưa đã? Ok. Và tất nhiên là có những người thì người ta có thể cách điệu rất nhiều kiểu để có thể là tạo ra một cái logo một cách dễ dàng được. Ví dụ tôi chọn vào đây và tôi kéo xuống đây một cái, tôi quét qua, tôi lấy chữ NC thôi. Các bạn có đồng ý với tôi là tôi có một cái chữ nhảy không ạ? Thì đối với một cái chữ nhảy thì có nhiều người ta chỉ cần vẽ một cái biểu tượng này, tôi đặt vào đây, nhìn không ạ? Sau khi đặt xong thì tôi sẽ cầm đối tượng đó và tôi dùng phím A, tôi quét qua hai điểm này, tôi đẩy lên trên. Bạn nhìn này chưa? Sau khi đẩy lên trên xong thì tôi sẽ cầm đối tượng này, tôi copy thành 2. Tất nhiên chúng ta sẽ chơi một trò là lật như này này em. Nhìn lật như này chưa? Và lật như này thì tất nhiên nó sẽ trở thành một cái đối tượng mới, và chúng ta ghép lại với nhau thì chúng ta tạo ra một biểu tượng một ngôi nhà. Tích vào đây một cái thì chúng ta sẽ kéo vào đây. Đây là một cái tín hiệu của một cái phương diện mà chúng ta đang làm. Đây cũng là một tín hiệu về làm logo. Có nghĩa là người ta ghép thêm hình để làm được cái này. Các bạn hiểu cái này chưa? Tất nhiên nó không phải là xuất sắc nha. Chia sẻ cho bạn, nếu làm như này là không phải xuất sắc đâu. Nhưng tôi nói cho bạn biết một cái tư duy rất là quan trọng trong thiết kế logo bằng dùng công cụ phím A, đó là trước khi làm bạn hãy tìm cho tôi tất cả những cái logo theo chữ cái là chữ N này. Nhìn thấy chưa? Trên Pinterest thì bạn sẽ tìm được toàn bộ tất cả những cái phần cách điệu của chữ N đấy. Nếu nó có khối mà gần với hơi hướng của các ngôi nhà thì tôi khuyên các bạn hãy chọn nó và mang về để chúng ta cách điệu thêm. Các bạn hiểu không ạ? Rồi, loại thứ hai là sau khi bạn tìm được cái chữ N này xong thì bạn sẽ search cho tôi là logo về nội thất, logo về xây dựng. Tại sao phải làm như vậy? Bởi vì khi mà bạn search như vậy thì bạn biết rằng cái logo cho nội thất và xây dựng ấy nó đang dùng hình gì, để chúng ta khi đưa vào thì nó mới có một tín hiệu là tín hiệu chung để nhận biết rằng là đây là công ty về xây dựng và kiến trúc. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Chứ không phải là vui nhá. Vui là câu chuyện là tôi thích vẽ kiểu gì cũng được. Cái đấy là cực kỳ buồn cười đấy. Rồi tiếp theo nữa là chúng ta sẽ tìm một cái loại logo nữa là logo chữ N và này cách cộng thêm với ngành nghề của họ. Có nghĩa là chúng ta sẽ search bằng tiếng Anh, không search bằng tiếng Việt. Chia sẻ cho bạn biết. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ chọn một cái logo cuối cùng là search trên Google, đó là search logo NC. Tại sao search logo NC? Bởi vì là cái thói quen của người dùng khi mà đi thuê một cái nhân viên hoặc đi thuê một cái bạn nào đó thiết kế logo thì họ sẽ lên Google, họ search là logo NC. Thì đừng bao giờ logo của chúng ta lại trùng hệt giống như một logo trên Google đấy. Chia sẻ cho mọi người biết nhá. Không để có nhiều người cũng tham cực kỳ luôn, khi nói giỏi tất cả một thứ rồi chốt khách hàng bằng cách nên trên mạng search một cái logo NC phát lấy luôn bản cái việc đồ lại và gửi cho khách hàng chấp nhận. Và sau một tháng sau người ta phát hiện là đây là logo ăn cắp. Các bạn hiểu cái này chưa? Và tất nhiên là bạn sẽ không còn cái gì cả. Chúng ta chỉ ăn một lần thôi, nhưng mà cái tín hiệu về cái thương hiệu của bạn thì này cực kỳ tồi. Ok. Tiếp theo nữa thì ở đây người ta cũng có những cái cách chơi hình, bởi vì logo nó là sự chơi hình. Chúng ta chọn vào đây, chúng ta cầm hai điểm này chúng ta đẩy lên trên. Ok, sau khi làm xong chúng ta sẽ cầm đối tượng này lên đây. Bạn nhìn tôi copy hình 2 chưa? Sau khi copy hình 2 thì trong cái Iloop nó có một tính năng cực kỳ hay, đó là tính năng lật đối tượng mà giữ nguyên được tỷ lệ, không bị thay đổi. Vừa rồi thì các bạn có thấy là tôi cầm đối tượng này tôi kéo sang đây không ạ? Thì đảm bảo cái này là chắc chắn sai. Hiểu không ạ? Thì trong cái Iloop nó có tính năng là dùng công cụ phím O. Nhìn O chưa? Là công cụ lật đối xứng của đối tượng. Nào, vậy thì chúng ta chọn vào phím O, chúng ta cầm nhá, nhìn này, chọn O này. Giữ shift này, giữ shift nhá, rất quát này. Được luôn.
Nhìn chưa? Một phát ăn ngay. Giữ ship này, lật lại này. Thấy chưa? Giữ ship quét rất khoát, được luôn. Ok, và sau khi làm xong bạn hãy check ra một tí. Và lúc này tôi sẽ chọn một cái màu ví dụ y ngắn chỉ vào đây. Thì các bạn có thấy là ở đây tôi có một ánh sáng chiếu vào giống như ánh sáng chiếu ở bên này không ạ? Thì đây chính là một cái mái nhà. Và tất nhiên tôi phải vẽ một cái biểu tượng là biểu tượng hình mũi tên. Các bạn nhìn thấy không ạ? Cái mũi tên này tượng trưng cho sự đi lên và phát triển của công ty, nhưng mà khi mà nó thể hiện sự đoàn kết thì tôi sẽ chọn là 3 người ở đây. Ok, tôi sẽ cầm vào đây, tôi kéo vào đây thì các bạn yên tâm một điều rằng tôi đã tạo hình được ngôi nhà. Đấy ạ. Đây gọi là chơi hình. Và tất nhiên nó thành nhà rồi. Và thành nhà thì tất nhiên là chúng ta chỉ việc đặt mỗi cái chữ này vào đây thôi. Thì câu chuyện của chúng ta đã có một công ty về xây dựng. Công ty này xây dựng cho nhà cấp 4 được tình nghĩa nha bạn nhé. Ok, hiểu cái này chưa? Tất nhiên đây là một logo tôi nói cho bạn biết không phải xuất chúng, nhưng có thể giết được một tập khách hàng ở trong xã hội. Một số người là nhìn là chết đấy nha. Ok, nên là trong chúng ta thì có những sự chuyên nghiệp, nhưng cũng có những sự mà chúng ta bớt chuyên nghiệp lên một tí, chứ không dám nói là không chuyên nghiệp. Ok, thì lúc này chúng ta đã xong được cái phần thứ hai, đó là phần công cụ phím ma, nhưng lại áp dụng cho vấn đề là tạo hình, và phần thứ hai là thiết kế logo. Ok, bây giờ chúng ta tiếp theo một cái giá trị về tạo hình bằng công cụ phím ma như sau, đó là chúng ta đi vào đây, chúng ta kéo xuống một tí, phóng to. Bạn nhìn này, lúc này tôi ấn vào Ctrl C, Ctrl F, tôi đẩy từ dưới qua. Bạn nhìn này chưa? Lúc này thì chúng ta sẽ chọn cho nó một cái phương vị, đó là phương vị màu tím, và tôi sẽ chọn vào biểu tượng này, tôi tích vào đây một điểm. Bạn có đồng ý với tôi là tôi chỉ cầm đối tượng này tôi kéo qua đây một chút xíu, và tôi cầm đối tượng tôi kéo đây một chút xíu. Nhìn thấy không ạ? Đấy, bạn có thấy không ạ? Thì yên tâm một điều rằng là chúng ta tạo hình cực kỳ nhanh và làm thiết kế cũng cực kỳ tốt trong phần này. Lúc này tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl B là copy xuống dưới, và tôi đẩy cái đối tượng sang phải một tí. Và tất nhiên là tôi gõ vào đây là 80% thì bạn sẽ nhìn thấy nó hơi mờ mờ, nhìn hơi mờ mờ chưa? Ok, lúc này chúng ta chọn vào File và chọn vào Plate. Câu chuyện của chúng ta là nằm ở phần thư viện ảnh và chọn vào phần F, đúng không ạ? Và sau khi đấy chọn vào phần F nhá. Đây, hôm nay vừa kiếm được mấy cái món ăn này nên là chúng ta sẽ chọn cho nó vậy. Đây các bạn nhìn thấy chưa? Rất là nhiều món ăn đẹp, tôi sẽ chọn vào đây. Tôi sẽ kéo đối tượng vào đây, nhìn không ạ? Thì các bạn có đồng ý với tôi là khi mà tôi tạo hình xong thì tôi phải chọn một bên là ảnh, tôi cho xuống dưới tất cả bằng Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay trái. Để muốn cho hình ảnh chui vào cái miếng màu tím này thì công việc đầu tiên là bạn phải chọn vào ảnh. Bước 2 bạn phải chọn màu tím, sau đó bạn ấn vào Ctrl số 7 thì bạn sẽ nhìn được là nó sẽ chui vào. Nhưng nhiều lúc mà khi chúng ta ấn vào Ctrl số 7 nó không có được, thì đừng có vội là sợ gì cái gì cả, mà chúng ta hãy chuột phải vào nó, thì đây chính là lệnh chính xác của nó. Nhìn đâu ạ? Hay là các bạn sẽ chọn vào phần Object và bạn chọn vào phần Clipping Mark và chọn vào Ctrl số 7. Tôi đảm bảo cho bạn biết bạn đã có khẩu vị rồi đấy. Và tất nhiên là sau khi đưa vào xong thì cái hình ảnh của chúng ta không chính xác, nên chính vì vậy chúng ta mới dùng tiêu chí là chúng ta tích đúp vào nó và chúng ta đẩy sang trái như này thì chúng ta có được một cái hình. Và tốt nhất là khi làm về đồ ăn thì phải có tí rau. Các bạn nhớ nhé, làm đồ ăn phải có tí rau, và tôi đảm bảo cho bạn biết sẽ đẹp hơn nhiều so với sản phẩm là không có tí rau nào. Nhìn không ạ? Và tiếp theo nữa thì sau khi làm xong thì tôi thấy rằng là cái sắc độ nó đang hơi bị tranh chấp giữa bên trái và bên phải. Tôi sẽ chọn một cái nền đó và dùng y ngắn và chỉ thẳng vào vị trí, ví dụ đây là chọn màu đậm. Tôi chọn vào vị trí màu xanh thì nó sẽ như thế này. Tôi chọn vào vị trí này nó sẽ như này, và tất nhiên tôi chọn vào màu cam nó sẽ như này. Các bạn nhìn thấy không ạ? Và tất nhiên là sau khi chọn màu cam thì cái màu tím của các bạn là phải cần phải xem lại y ngắn. Tôi sẽ chọn vào vị trí tiếp theo, đó là chọn vào đây thì các bạn sẽ thấy là nó bắt đầu sáng hơn độ. Cái này tôi sẽ chọn y ngắn nữa, tôi sẽ chọn vào lâu hơn một tí nữa. Các bạn nhìn chưa? Vậy thì quan trọng là khi mà chúng ta dùng thì chúng ta phải dùng như thế nào và sắc độ như nào. Thì riêng cái miếng này tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl B và tôi đẩy sang bên tay phải một tí nữa. Và tất nhiên phần này tôi gõ vào 50% thì bạn sẽ thấy là cái sắc độ bắt đầu nó chuyển xuống nền. Và bắt đầu thực hiện chiêu thức là kỹ tính. Chọn phím ma, tích vào một điểm của đối tượng và dịch chuyển sang phải. Chọn phím ma, tích vào một điểm dịch sang trái. Các bạn có nhìn này chưa? Ok, và cũng tương tự như vậy tôi lại chọn vào đây, tôi lại ấn vào Ctrl C và Ctrl B tiếp theo một lần nữa thì tôi đẩy vào đây.
Được không ạ? Và tôi gõ vào cái này là chắc chắn là 30% thì bạn sẽ nhìn thấy chưa? Dùng công cụ phím A lại tích vào đây một điểm. Đấy nhá. Như này chưa? Và sau khi đã làm xong thì bạn có thấy là tôi đã tạo ra sự chuyển đổi cho một đối tượng một cách đơn giản nhẹ không ạ? Lúc này sau khi làm xong tôi khuyên các bạn hãy chọn cho tôi cái điểm này, hạ thấp xuống tầm này. Tôi chọn là cái này tôi sẽ hạ thấp xuống tầm này. Tầm này tôi sẽ hạ thấp xuống tầm này nữa, và cái này cứ tương tự như vậy. Đây được gọi là nhịp cao thấp trong một bản thiết kế của các bạn. Các bạn nhìn thấy chưa? Ok. Thì từ phiên bản CC 2014 đến 2015 nó là cả một cuộc cách mạng, và cuộc cách mạng đấy nó sinh ra 4 đầu điểm chốt cho bạn, tạo ra sự vo góc, hay được gọi là tạo ra sự mềm trong thiết kế của các bạn với những đầu nhọn nhảy. Thực ra trong thiết kế đồ họa thì người ta cực kỳ ngại những cái thiết kế có đầu nhọn quá. Tôi sẽ chọn vào đây, các bạn có nhìn đầu điểm chốt cho này không ạ? Cái chốt này chính là giá trị vo góc ấy. Tôi cầm điểm này tôi kéo vào đây vắt thì các bạn có thấy là nó tròn trịa cho này không ạ? Và cũng tương tự như vậy, tôi tích vào đây một điểm, tôi kéo vào đây thì tự khắc nó sẽ tròn trịa như này. Trông nó dịu dàng hơn rất là nhiều. Và cũng tương tự như vậy thì chúng ta phải làm gì ạ? Chúng ta chọn vào 1, chúng ta chọn vào 2, chúng ta chọn vào 3 là bằng công cụ Shift. Còn nhớ cái Shift là chọn thêm không ạ? Nha, cái này cực kỳ quan trọng. Và sau khi mà làm xong thì tôi khuyên các bạn hãy chọn cho tôi một giải pháp nào có thể dùng hòa trộn được không? Overlay. Ok, nhuyễn màu của nhau. Đồng ý không ạ? Rồi tiếp theo, nhưng mà cái này các bạn có thấy là khi thiết kế mà chúng ta không có bo viền thì nó sẽ bị sao? Nó sẽ bị xấu. Nên chính vậy tôi sẽ chọn về đối tượng trên, nhìn nhá. Tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F là copy lên trên để tôi đẩy cái đối tượng này vào trong một tí để tôi làm bo viền cho đối tượng. Và chắc chắn cái bo viền này tôi có thể làm 100, và thậm chí là không có dùng hòa trộn nữa. Các bạn nhìn này chưa? Ok. Sau khi đã làm xong này thì các bạn có thấy là vừa rồi tôi có dùng một cái giải pháp, đó là một cái hình chéo chéo nhảy mà. Các bạn có nhìn thấy cái tôi dùng chéo chéo nhảy chưa? Có đúng cái này không ạ? Ok. Vậy thì lúc này sau khi tôi chọn xong này, tôi được quyền tôi copy không? Tôi phải ướm vào đây đã tôi mới copy được. Thu nhỏ lại. Nhìn nhá. Nếu đặt một cái giá trị về hình như này là không có sự ăn xăm với nhau. Bởi vì bố cục chúng ta đang dùng cái khung hình đang là nghiêng, thì cách ảnh của bên cạnh của bạn cũng nên nghiêng thì nó sẽ đẹp hơn và nó có tính đồng bộ hơn. Thì lúc này tôi chọn vào công cụ phím A, tôi tích vào đây một điểm, tôi giữ Shift tôi tích vào đây một điểm, thì các bạn nhìn nó kéo sang phải. Các bạn có thấy nó dịch chuyển sang phải không ạ? Và tôi dịch chuyển thêm tí nữa. Ok, xong chưa? Và sau khi xong nhau thì bắt đầu chúng ta mới dùng chiêu thức nữa. Tiếp tục, tôi chọn vào công cụ phím A, tôi tích vào đây một điểm. Nhìn thấy một điểm chưa? Nhìn thấy đầu điểm chốt chỗ này chưa? Vậy thì tôi có thể giữ Shift và tôi chọn vào điểm còn lại được không ạ? Thế 2 đầu điểm chốt, 1 chốt, 2 chốt, tôi cầm điều điểm chốt này tôi kéo vào một tí thì các bạn có thấy là tự khắc cái hình này nó đẹp hơn không ạ? Ok, đấy là tạo hình. Và sau khi tạo hình xong thì tôi mới được quyền tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F. Ctrl C, Ctrl F là copy lên phía trên. Cái lệnh này chắc chắn phải nhớ, còn không nhớ thì đến bài này lại hơi bị vất vả. Chia sẻ cho mọi người biết luôn nha. Thường bài tập xuất hiện của tôi nhiều nhất là trong bài 2 đến bài 3 là nhiều nha, chứ không bao giờ có chuyện là không có bài nhé. Sẽ làm được ngay khi mà chúng ta thực sự là chịu khó. Chúng ta đẩy lên đây và tất nhiên tôi sẽ chọn cho nó một cái màu để cho các bạn dễ nhìn hơn. Các bạn có nhìn cái màu này của tôi không ạ? Sau khi xong tôi sẽ quét qua cái này. Các bạn có nhìn thấy nếu tôi quét qua nhảy có nghĩa là tôi sẽ chọn một miếng màu vàng. Miếng thứ hai là miếng màu gì? Màu ghi vàng. Và miếng thứ ba là màu đỏ. Thì có phải là tôi chỉ muốn chọn hai thằng này không ạ? Thì có phải Shift là chọn thêm và Shift cũng là loại trừ không ạ? Thì tôi giữ Shift tôi tích vào một miếng màu đỏ thì có nghĩa là loại trừ. Hôm trước tôi đã nói rất là kỹ cái phần này rồi. Nhìn loại trừ chưa? Và sau khi loại trừ xong thì bạn mới chơi một trò, bạn giữ phím Man, bạn copy sang đây một tí cho tôi có được khung hình số 2. Nhìn thấy khung hình số 2 chưa? Copy cả hai mà, giữ phím Man kéo sang phải. Và tất nhiên là dùng Ctrl D thì chúng ta sẽ có thêm một cái giá trị nữa. Có nhìn hình này không ạ? Với cái hình này tôi sẽ quét qua toàn bộ tất cả đối tượng này, lại dùng phương pháp loại trừ, Shift tích vào đây và chúng ta thu nhỏ lại. Ok, tôi đã có một bố cục rồi đấy. Và bố cục này yên tâm một điều rằng bây giờ chỉ thực hiện cái chiêu thức là chọn vào Paste. Chúng ta sẽ chọn một cái biểu tượng là một cái ảnh khác. Nào, muốn ảnh cho chui vào thì ảnh phải nằm dưới tất cả.
Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay trái, giữ Shift chọn đối tượng số 2 là miếng màu vàng, và chúng ta sẽ ấn vào lệnh là Ctrl số 7, chuột phải chọn vào Clipping Mask, một thằng đã chui vào. Sau khi chui vào xong thì tôi thấy là chưa ưng ý lắm. Tôi chọn vào đối tượng, tôi tích đúp vào để tôi chỉnh cái đối tượng nó một đẹp nhất. Nhìn thấy không ạ? Cũng tương tự như vậy, tôi sẽ chọn vào File và tôi chọn vào Plate thứ hai. Tôi sẽ kéo xuống một tí nhé. Chúng ta đi đến đâu thì chúng ta làm, nói đoạn nào là chúng ta làm được đoạn đấy. Nhìn này. Ok, ảnh cho xuống dưới tất cả, chọn đối tượng số 2 là màu vàng, lại Ctrl số 7, chúng ta có được cái thứ hai, và tất nhiên là màu sắc nó không. Rồi tiếp theo chúng ta chọn vào File và chúng ta chọn vào Plate, chúng ta kéo xuống một tí nữa và chúng ta chọn vào cái số 3. Đây tôi chọn một cái thanh cảnh như này, chọn ở đây gà, cho xuống dưới tất cả và chọn đối tượng, giữ Shift chọn đối tượng số 2 là miếng màu vàng và Ctrl số 7. Đấy, tôi làm 3 lần cho các bạn nhớ nhá. Các bạn nhớ những cái đoạn này nhá. Thực ra bản chất của hôm nay nó chỉ là cái gì? Công cụ phím A điều khiển điểm, nhưng lại phải bắt nguồn từ bài hôm qua, đó là phải cho ảnh chui vào. Phần thứ hai, công cụ phím A có tính năng là tạo hình cho sản phẩm, đúng không ạ? Và sau khi mà tôi đã tạo xong như này thì các bạn nhìn thấy tôi có này chưa? Tất nhiên còn đang thiếu một cái logo, tất nhiên còn đang thiếu một cái chữ. Tôi sẽ làm cái này ở mức độ cực kỳ đơn giản cho các bạn xem. Paste, chúng ta chọn vào đây có logo. Các bạn có nhìn thấy tôi đã có logo như này không ạ? Tiếp theo, ví dụ chúng ta ghi 90k. Các bạn nhìn này, lúc này tôi sẽ cho vào đây một cái và tôi đẩy lên đây và tôi dùng y ngắn tôi chỉ vào đây, thì các bạn sẽ thấy là tôi đã có một cái biểu tượng chữ. Và tiếp theo nữa là cái chữ này thì tôi muốn là chữ toàn bộ là in hoa, tôi copy toàn bộ cái này, nhìn nào, Ctrl X. Ctrl X là copy riêng cái cụm mới ra thôi, còn chữ 90k thì vẫn giữ nguyên nhá. Nhìn này, T tích vào Ctrl V thì các bạn thấy nhìn nào, chữ đang là chữ thường, tôi sẽ chọn một giá trị đó là chọn vào text, và phần thứ hai tôi sẽ chọn vào biểu tượng là chữ in hoa. Có nhìn này không ạ? Chữ hơi to, thu nhỏ lại, đẩy sang đây một tí. Ok, cầm vào đây, chúng ta sẽ kéo vào đây 90k tôi cho nó to ra. Cái chữ combo thì tôi sẽ cho nó nhỏ lại, đẩy vào đây. Thì các bạn có thấy là ở đây tôi đang thiếu một giá trị, đó là gì? Chữ bên trái và chữ bên phải. Lúc này người ta có hai giá trị là chữ này là dày thì chữ này có thể là mỏng. Người ta có hai phương pháp làm. Phần thứ hai, sau khi làm xuống đây thì tôi sẽ ghi từ ngày bao nhiêu, ví dụ ngày 10. Ok, đến ngày 10 năm gạch 2019. Và tất nhiên là cái text này thì các bạn nhớ một điều rằng tôi phải cho nhỏ thôi, bởi vì nó phải xếp đầy đặn trong đây này. Có nhìn em ạ? Và riêng phần text này bạn có thể chọn vào một cái phông chữ khác, có thể đơn giản hơn, ví dụ như UTM A. Phông chữ này là phông chữ thường và tôi đặt căn bằng bên tay trái, và chữ K nó sẽ được như này, các bạn nhìn thấy không ạ? Và tất nhiên đây là một cụm chữ dành cho việc thiết kế của chúng ta rồi. Lúc này sau khi làm xong, một là có nhiều người thích đặt đây nhưng có nhiều người này thích đặt đây, không vấn đề gì cả. Và vấn đề là nếu mà logo đặt đây thì câu chuyện nó lại phải tính ra một kiểu khác, đó là tôi sẽ phải đặt như thế nào, đặt như nào cho hợp lý. Thì đấy là việc mà chúng ta ngồi chúng ta phải tính tiếp. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Ok, bạn là thấy ơi, vậy thì em muốn là cái ảnh sản phẩm của em có thể sắc nét lên được nữa không? Thì các bạn nhớ nhá, nhìn này, để muốn làm thủ thuật cho một tấm ảnh của chúng ta trong file AI của chúng ta sắc nét, thì các bạn nhìn này, tôi chọn một đối tượng, nhìn cái đối tượng này không ạ? Ctrl C và Ctrl F là gì ạ? Là copy lên trên. Và chúng ta đã là người viết một cái lợi thế là biết Photoshop rồi, đó là khi mà chúng ta hòa trộn shotline thì có phải màu đậm sẽ đậm hơn và màu sáng sáng hơn không ạ? Vậy thì bản chất thằng Inút là không có chỉnh được sáng tối cho tấm ảnh, hay là chỉnh cho ảnh đẹp hơn, đúng không ạ? Thì đây chúng ta sẽ làm được nó nếu mà chúng ta là người hiểu. Nhìn không ạ? Nhìn này, tôi cho bạn kéo ra xem, nhìn thấy bị đục màu chưa? Nhưng mà tôi làm như này, tôi đảm bảo cho bạn biết là khi mà xuất file trong AI của tôi ấy, thì bao giờ tôi cũng đẹp hơn người khác một độ. Còn tất nhiên là nếu mà bạn làm mà ok thì em làm xong rồi em muốn chuyển sang Photoshop em chỉnh thì ok, bạn làm đi, không vấn đề gì cả. Hiểu cái này chưa đã? Ok, nhìn nhá, hòa trộn nhá, shotline chính là làm gì? Làm cho ảnh nó có tính chất tương phản, nên một chút xíu nữa thì nó sẽ đẹp hơn.
Ok, các bạn đồng ý không ạ? Và tiếp theo nữa thì chúng ta sẽ cầm đối tượng đấy, chúng ta sẽ copy xuống dưới một tí nữa. Đấy, vừa rồi là tạo hình cái này đúng không ạ? Như này chưa? Rồi, bây giờ chúng ta sẽ dành riêng cho việc là 15 phút luyện tập cái file này. Sau đó thì chúng ta sẽ đi tiếp với cái phần đó là phần chất liệu trong thiết kế của ngày hôm nay. Ok. Giải thích một tí nào. Nào các bạn nhìn này, hôm trước tại sao mình lại giải thích là Ctrl C nhá, Ctrl C và Ctrl B, và tại sao Ctrl C lại cả Ctrl F? Chúng ta tại sao phải dùng hai cái lệnh đấy, nó khác nhau ở chỗ nào? Đây, của trước Lâm nghỉ đúng không? Nặng choạng lên. Ctrl C và Ctrl F là copy lên phía trên. Sau đó bạn thay đổi cho tôi một cách giá trị như sau, tôi sẽ đẩy từ trái qua phải với một giá trị đây được gọi là kinh nghiệm quản lý, nhìn thấy không? Tôi cùng đối tượng này tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F và tôi đẩy lên trên. Và tất nhiên là tôi được chọn 50% rồi. Đúng không ạ? Rồi cũng tương tự như vậy, tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F lại lên trên một lần nữa thì tôi sẽ kéo vào đây, tôi gõ vào đây là 30%. Đúng không ạ? Đúng rồi, vậy thì đây là cái câu chuyện mà tại sao những cái gì to hơn thì phải nằm ở dưới, mà đã là dưới thì phải là Ctrl C và Ctrl B. Còn những cái gì mà nhỏ hơn và nằm ở phía trên thì thường thường người ta dùng Ctrl C và Ctrl F. Nên như vậy thì người ta mới chuẩn xác được tại sao tôi chọn đúng chỗ, đúng không? Ví dụ như trong trường hợp này mà tôi chọn vào file và tôi chọn vào plate thì chúng ta sẽ chọn một cái hình ảnh như thế này đúng không ạ? Vẽ là một cái hình. Mọi người có thấy cái hình này không ạ? Cho xuống dưới tất cả. Và có những người thì mới học thì rất là tin tưởng cái giá trị của mình là chọn vào đối tượng đấy và giữ shift chọn cái này. Sau đó ấn vào Ctrl số 7 thì rất là đáng tiếc, bởi vì là tự nhiên nó mất luôn hai cái kia và tự nhiên choạng lên. Ui, tại sao lại làm như này? Bởi vì thực ra nó đang nằm ở phía trên ạ. Đó là cái giá trị là tại sao mà chúng ta phải ấn vào Ctrl C và Ctrl B. Và tại sao phải Ctrl C và Ctrl F? Bởi vì Ctrl B thường thường nằm ở phía dưới, là những đối tượng to ra thì mình dùng làm Ctrl C và Ctrl B. Còn những đối tượng mà nhỏ hơn thì người ta sẽ dùng ở phía trên là Ctrl C và Ctrl F. Ví dụ nhá, có phải như này không ạ? Như này. Ví dụ đây nhá, Ctrl C, Ctrl F thì có phải là khi mà thu nhỏ lại thì có phải cái này nhỏ hơn không? Thì chẳng là Ctrl F. Được chưa? Xong từ cái này Ctrl C và Ctrl B thì có phải là cái này phải to ra thì có phải là 50% như này không? Đúng chưa? Rồi, tiếp theo Ctrl C và Ctrl B lần nữa thì kéo sang như này nữa. Yên tâm một điều rằng không bao giờ bị làm sao hết. Chọn ảnh chắc chắn là ông này rồi. Chỉ có ông này ở trên thôi. Hiểu cái này chưa đã? Rồi nhá. Cũng là tương tự như vậy thì chúng ta luôn luôn là tạo hình luôn một cái khác. Ví dụ tôi chọn vào đây và chọn vào đây. Tất nhiên là sau khi chọn xong thì chúng ta nên chọn một cái màu làm sao cho nó phù hợp. Nào, Ctrl C và Ctrl F thì chúng ta đẩy từ trái qua phải. Và tôi chọn một tỷ lệ như sau. Sau khi làm xong tôi ấn vào Ctrl C, nhìn này, Ctrl C và Ctrl B, tôi kéo ra ngoài một tẹo thôi. Và cái một tẹo này thì tôi sẽ chọn vào giá trị là 50% cho các bạn dễ nhìn hơn. Có nhìn thấy không ạ? Sau khi làm xong tôi giữ hình vuông và tôi vẽ đây một hình và giữ shift nhá. Các bạn nhìn là tôi vẽ hình vuông bằng giữ shift thì lúc này tôi có một hình này. Cái hình này tôi làm một cái hình đặc biệt như sau là tôi chọn một điểm, tích vào đây một điểm. Tôi giữ shift tích vào đây một điểm và tôi cùng tôi kéo vào đây một cái. Thì các bạn có nhìn thấy hình này không ạ? Sau khi tôi đã có hình này xong thì tôi sẽ cầm đối tượng này tôi đẩy sang bên tay phải, tôi có được hình số 2 và dịch sang trái một tí. Có nhìn thấy dịch sang một tí không? Và vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho bạn một cái lệnh cực kỳ quan trọng, đó là công cụ phím O. Còn nhớ phím O không ạ? Phím O nó có tính năng lập đối xứng đó. Tôi giữ shift tôi kéo này tôi lập đối xứng. Thì các bạn có nhìn thấy là tôi đã tạo ra hai cánh hoa chưa? Ok, tôi cầm đối tượng này tôi kéo đây và kéo xuống nữa. Đẩy lên trên một tí, được chưa? Tôi chọn cả hai nhá. Lúc mà đang chọn cả hai thì có phải nếu tôi giữ shift tôi kéo phát thì có phải cả hai lật phát xuống không ạ? Ok, nhanh hơn. Phím O cầm này lật giữ shift này. Thế tôi đã có 4 cái. Và lúc này sau khi đã có 4 cái thì tôi chọn một đối tượng, tôi chọn 2 đối tượng, tôi chọn 3 đối tượng, tôi chọn 4 đối tượng thì các bạn có thấy tôi chọn 4 không ạ? Thì hôm trước tôi có chia sẻ cho các bạn với lệnh đó là lệnh Ctrl G. Ctrl G là group các đối tượng lại. Và Ctrl Shift G là tách các đối tượng ra. Ctrl G nhìn đúng không ạ?
Và lúc này tôi ra góc biểu tượng có phải xoay, mà giữ shift tôi xoay như này đúng không ạ? Và tôi thu nhỏ cái hình này lại. Tất nhiên tôi đặt vào đây được không ạ? Nhìn thấy không ạ? Đây gọi là tạo hình. Và tất nhiên là màu này tôi sẽ để một màu khác cho mọi người dễ nhìn. Đây, tôi tạo hình như này. Và tất nhiên là sau khi tạo hình thì tôi cũng phải có ý đồ của tôi là tôi sẽ kéo xuống một tí, đặt như này đúng không ạ? Như này đúng không ạ? Có nhiều người lại copy thêm cái mới để tạo hình nhỏ nhỏ hơn cho nó điệu hơn tẹo. Được không ạ? Đấy, vấn đề là tạo hình nó rất là quan trọng. Rồi, tiếp theo, sau khi làm xong thì bây giờ tôi chọn vào file và tôi chọn vào plate. Tôi chọn vào thư viện ảnh, tôi chọn vào trang sức. Ok, xuống dưới một tí. Tiếp theo bạn sẽ chọn vào đây thì bạn sẽ nhìn thấy nhiều cái cô gái chưa? Đó, bạn sẽ chọn một cô gái nào đó mà bạn thấy là nó đẹp thì bạn chọn giúp tôi. Cầm đối tượng này kéo vào đây, cho xuống dưới tất cả. Chọn đối tượng số 2 là màu xanh và Ctrl số 7 thì bạn sẽ thấy là cảnh tôi tích đúc vào đây và tôi sẽ đẩy ra này. Thế này không ạ? Sau khi làm xong các bạn nhìn thấy hình này nha, tôi để là màu trắng. Tôi sẽ chơi tròn là Ctrl C và Ctrl F và tôi thu nhỏ này hình này được như này. Và lúc này tôi sẽ để là một cái màu đó là màu xanh chẳng hạn, như này chẳng hạn. Cái hình này tôi sẽ để 50%. Ví dụ đây cũng chỉ là cái cách tạo hình thôi, Ctrl C, Ctrl F và tôi thu nhỏ cái này được nữa. Nhìn thấy không ạ? Cái này tôi sẽ chọn vào Y, tôi chỉ vào cái màu môi của cô gái, có thể là màu hồng. Nào, vậy thì cái này hòa trộn này tôi sẽ để là khoảng 80%. Và bắt buộc chơi trò là quét qua toàn bộ. Nhìn thấy quét qua toàn bộ chưa? Giữ shift loại trừ hình nền và tôi thu nhỏ thêm một lần nữa. Và lúc này tôi đặt vào đây. Nhìn thấy không ạ? Ok, giữ shift kéo xuống đây và thu nhỏ thêm một độ nữa. Và tất nhiên kéo vào đây chứ. Và cái này kéo lên đây thì tôi sẽ kéo lên đây một lần nữa. Tôi có này. Đây ạ. Thì đây là hình thức trang trí thôi. Tất nhiên nó không ảnh hưởng đến chính nhá. Rồi, sau khi làm xong thì bây giờ tôi sẽ ghi vào đây. Tất nhiên là tôi sẽ kéo xuống đây rồi. Các bạn nhìn thấy không ạ? Và lúc này tôi sẽ ghi là giảm giá vào đây, giảm. Ok, chúng ta sẽ cầm đẩy sang bên này một tí. Sau khi mà tôi sẽ cầm tôi phóng to và tôi bắt đầu tôi làm nhé. Cái này tôi để bằng mép của số 9, nhìn thấy chưa? Cái này bằng mép của này tôi chọn vào 1, chọn 2, ok. Sau khi chọn xong, chọn vào đây tôi sẽ giữ phím Y ngắn, tôi chỉ vào đây tôi lấy màu này. Các bạn nhìn thấy chưa? Và sau khi tôi quét qua toàn bộ thì tôi sẽ giữ shift và tôi kéo này ra một tí nữa để cho to ra. Bây giờ việc còn lại của chúng ta là thiếu logo. Đúng không ạ? Chúng ta chọn vào file và chúng ta chọn vào plate. Kéo xuống một tí thì chúng ta có một cái chữ rồi. Đây là tông xanh. Nhìn không ạ? Cái tông xanh này chúng ta có cái gì hay không thì có nhiều người bảo là thầy ơi em có thể vẽ một cái hình như này được không ạ? Y ngắn được không ạ? Chọn vào đây được không ạ? Nào, sau cái phần Y ngắn xong tôi sẽ đẩy sang bên đây phải và tôi sẽ chọn một cái góc, tôi tích vào đây một điểm, tôi vo góc một tí cho nó điệu. Nhìn không ạ? Chọn một hai thôi. Sau đó tôi chọn vào đây, tôi chọn vào đây, cho ảnh chui vào trong thì ảnh phải nằm dưới không ạ? Nằm dưới chưa? Nhìn nằm dưới chưa? Rồi nhá, chọn 1, giữ shift, chọn 2, Ctrl số 7. Hơi bị lệch, tích đúp vào trong, chơi một trò thu nhỏ hình lại. Ok, tích đúp vào đây. Bạn thấy là tôi đã có một cái chữ như này rồi đấy. Sau đó thì quét qua toàn bộ cái đối tượng này và tôi đẩy toàn bộ lên trên nha. Nhìn không ạ? Và sau khi làm xong thì tôi mới chơi trò tôi vẽ lên một cái hình. Các bạn biết cái hình này chưa? Sau đó thì cái hình này tôi sẽ cầm đối tượng, tôi vo góc một tí, tôi vo hết chỗ này một tí. Rồi, sau khi làm xong tôi có một cái hình số 2, tôi copy đây và dùng lệnh là Ctrl D. Tôi có 3 hình. Và 3 hình này chắc chắn là tôi sẽ sử dụng, đó là một cái trang sức thật. Tôi chọn file và tôi chọn vào plate. Cái này các bạn sẽ kéo xuống và tìm đến cái nơi mà nó có nhẫn nhất cái thứ một tí. Ví dụ tôi chọn vào đây là cảnh số 1. Nhìn không? Cho xuống dưới tất cả. Chọn đối tượng số 2 là màu này và Ctrl số 7. Một tên. Tích đúp vào, chúng ta sẽ thu nhỏ lại một tí để cho nhìn được. Một cái. Bước 2 tôi sẽ chọn là file và tôi chọn vào plate. Tiếp theo một lần nữa thì tôi sẽ back lại một tí
Và tôi sẽ ra ngoài, tôi chọn vào cây nhẫn số 2. Ví dụ cây nhẫn số 2 là cái này. Cho xuống dưới tất cả. Chọn đối tượng số 2 và Ctrl số 7. Tích đúp vào, chúng ta sẽ dịch chuyển sang trái. Và tất nhiên là hình này không đang mất màu bởi vì là hình này PNG. Bạn có thể chọn cho nó một cái màu, nó là màu trắng thì bạn sẽ được cái này. Tiếp theo bạn sẽ chọn là file và bạn chọn là plate. Tiếp theo một lần nữa thì bạn sẽ thu nhỏ một lần nữa thì tôi sẽ có một cái nhẫn vàng. Đây tôi sẽ chọn tiếp theo cái này. Cho xuống dưới tất cả. Chọn đối tượng số 2 và Ctrl số 7 là cũng tương tự như vậy, bị màu đen. Tích đúp vào, chúng ta lại dịch chuyển sang trái, xuống dưới. Rồi. Thì lúc này bạn nhìn thấy tôi chọn ở đây, tôi chọn màu trắng. Cả ba cái hình này đang hơi to, tôi ấn vào thu nhỏ một cái. Các bạn thu nhỏ chưa? Thì cái này cũng Ctrl D được. Cái này cũng Ctrl D được các bạn ạ. Và lúc này tôi kéo này ra một tí. Tôi kéo này ra một tí, tôi để thoáng này. Nó bé nhỏ thôi chứ đừng có to quá chắc là đẹp đâu. Nhìn chưa? Ok, quét qua và lúc này chúng ta đẩy đây. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Rồi, cũng tương tự như vậy thì các bạn có đồng ý với tôi là tôi có thể nhét một cảnh vào đây được không ạ? Đúng chưa? Có nhét được vào không ạ? Nhét được. Tôi chọn file, tôi chọn vào plate. Tất nhiên tôi sẽ chọn đến cái thư viện ảnh. Tôi chọn đến hoa. Đây ạ. Các bạn nhìn này, tôi sẽ chọn đến hoa thì ở trong đây của tôi thì có rất nhiều thể loại về hoa khác nhau. Đây ạ. Đấy, các bạn nhìn chưa? Rất là nhiều cảm giác hoa hết các thứ. Ok, chúng ta có thể chọn một cái giải pháp khác cũng được. Đâu rồi? Nào, chọn hoa hồng nhá. Chọn tạm thôi. Vẽ vào đây. Nhìn này không ạ? Sau khi làm xong cho xuống dưới tất cả. Tôi muốn cho vào cái đây. Cái này bạn sẽ gặp một trường hợp như sau, nếu nó là ảnh thì nó sẽ bị liên quan tranh chấp hành chính. Tôi sẽ nhân bản cái lớp này, nhìn lớp này chưa? Làm hai bản, Ctrl C và Ctrl F. Có hai bản chưa? Nhá, có hai bản rồi nhá. Chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và Ctrl số 7 thì các bạn đồng ý tôi nào? Nó sẽ đi nhanh không? Không nhìn được thì người ta mới sinh ra cái chuyện là opacity tôi đặt kéo ở đây một tí. Đấy, ví dụ tôi đặt như này. Mọi người nhìn này không ạ? Có nghĩa là người ta có thể được quyền dùng ảnh nhưng mà ở cấp độ như thế nào thôi. Đấy, đây chỉ là một giải pháp thôi, còn đẹp hay xấu thì chúng ta còn phải tính chán. Ok. Vậy thì sau khi mà các bạn hiểu về tính chất này, công cụ về phím ma của chúng tôi, thì bây giờ chúng ta sẽ đi vào phần chất liệu. Các bạn ghi đi chất liệu trong thiết kế như sau. Tí nữa cho xem luôn bài 1, sau đó thì tôi sẽ copy cái bài 1 cho các bạn luôn ở trên cái nhóm group, mọi người có thể xem vào xem, sau đó là chúng ta làm. Nào các bạn nhìn này, chất liệu trong thiết kế nó sẽ làm lên từ 3 loại. Loại thứ nhất là từ hình. Loại thứ ba là loại gì ạ? Cái hình là các bạn có thể vẽ bằng cái chương trình Inus của chúng ta, đúng không ạ? Loại thứ hai là các bạn sẽ lấy từ ảnh. Ví dụ bạn có thể lấy một cái họa tiết hoa văn nào bạn đưa vào trong chất liệu được. Và loại thứ ba là các bạn lấy từ chữ. Thì trong chữ thì người ta cũng có thể là người ta đưa cả cái logo cũng có. Các bạn hiểu không ạ? Ok, vậy thì tôi sẽ tạo hình cho bạn đầu tiên là từ hình. Bạn nhìn này. Để muốn tạo ra sự sang trọng cho đối tượng đấy thì chúng ta sẽ chơi một trò như sau là tôi sẽ copy đôi cái sản phẩm này làm hai. Nhìn làm hai chưa? Với cái này thì tôi sẽ tìm lấy chất liệu ở đâu? Thì các bạn nhìn này. Để muốn tìm được vật liệu trong Inus thì bước 1 là bạn phải bật cái bảng màu đó lên nhé. Nhìn thấy chưa? Đoạn này là đoạn cần phải ghi nên là mình cứ phải chậm để cho mọi người biết thôi. Nhìn này. Bước 2 ấn vào quyển sách. Tôi nhìn quyển sách không ạ? Bước 3 bạn sẽ chọn vào cái chữ pattern cho tôi. Nếu mọi người mà muốn tìm được những cái chất liệu thì hãy search cái từ khóa này, nó sẽ ra. Mà nhiều người về sau này khi search người ta search là pattern nhưng lại là vector thì sẽ vào cái trang toàn bộ là vector, chỉ việc download thì nó là vector sẵn này. Đấy, thế thôi. Tôi sẽ chọn vào basic và tôi chọn một cái giá trị đầu tiên tôi không cần biết. Tôi sẽ chọn như đây là chất liệu của tôi đây. Có nhìn thấy chất liệu này chưa? Rồi nhá. Thì nguyên tắc để đổ được vật liệu cho chúng ta thì cái nền của chúng ta phải nhân làm 2. Tại sao phải nhân làm 2? Bởi vì là cái tông màu tôi đang dùng màu đỏ.
Nếu tôi không nhân làm 2 thì tôi đổ chất liệu nó ra luôn cái màu của chất liệu thì coi như là mất cái màu tông của tôi rồi. Ví dụ chất liệu đang là màu đen mà, mọi người nhìn không ạ? Ví dụ nhá, chọn vào đây, đổ phát chất liệu cho mọi người xem. Đó, đen xỉ. Có nghĩa là nó mất luôn đi cái giá trị mà tôi đang muốn theo cái tông màu gì. Mọi người hiểu cái này chưa đã? Nên chính vậy người ta mới sinh ra cái trò này. Ở đây ấn vào đây thì lại thành chấm này, chấm bi, đúng không ạ? Yên tâm, cái này làm cho đồ ăn chấm như này là hợp lý đó nha. Nào, tôi sẽ chọn vào đây là một màu vàng như này không ạ? Và tất nhiên là tất cả bọn này thì tôi sẽ để một cái màu, đó là màu gì? Màu trắng. Ok, nổi chưa? Hợp lý nhá. Nào cái màu này tôi sẽ để màu trắng luôn. Nào, bắt đầu làm này. Vậy thì nguyên tắc của cái nền bao giờ phải nhân làm 2. Chốt lại cái này nhá. Muốn đổ vật liệu thì để muốn nhân làm 2 thì chúng ta phải chọn vào cái nền đó và ấn vào Ctrl C là copy và Ctrl gì ạ? F là copy lên trên đối tượng gốc. Và sau đó thì nhớ một điều rằng khi chúng ta đổ chất liệu thì chúng ta phải để ý rằng chúng ta đang chọn vào màu hay là chọn vào nét. Có nhìn không ạ? Đây là màu thì khi đổ vào thì nó sẽ vào màu đối tượng là mảng này. Còn có những người lại chọn vào nét này thì đổ nó sẽ không nhìn được đâu nhá. Nhìn này, có nhiều người bảo thầy ơi, em làm giống thầy rồi nhưng mà tại sao không ra? Đây nó vào nét rồi ạ. Mọi người hiểu cái này chưa? Nên tại sao tôi phải giải thích là muốn chọn vào màu thì phải đổ vào màu, mà muốn chọn vào nét thì phải đổ vào nét, đúng không? Ok, như này. Chúng ta chọn vào đây, nhìn nhá, chọn vào đây một cái, chúng ta đổ này. Bạn có nhìn thấy chấm này không? Ok, vậy thì nguyên tắc của nền trong thiết kế thì không bao giờ được quyền lấn áp thành chính. Nên chính vì vậy mà chúng ta phải chọn cho nó một giá trị như sau, đó là mờ đi. Các bạn có nhìn thấy mờ đi không? Và mờ đi như này thì các bạn có công nhận với tôi nó bị đục màu không ạ? Màu nó bị đục màu như này này, bị xỉn màu đấy, các bạn hiểu cái này chưa? Bởi vì bản chất của cái này là chính là màu đen giảm xuống thì nó thành màu ghi. Nhưng vậy thì tôi chọn vào cái này, tôi sẽ chọn vào hòa trộn cho bạn, đó là hòa trộn làm đậm màu. Multi. Multi là giá trị là trộn với lớp ảnh dưới làm cho đậm màu nhưng lại cùng tông. Nên tại sao là khi mà chúng ta học Photoshop thì chúng ta có một lợi thế là chúng ta nắm được toàn bộ về hòa trộn. Và khi tôi chọn vào đây xong thì các bạn sẽ nhìn thấy khác chưa? Màu cùng tông nhá. Và lúc này tôi gõ vào đây thì rơi tầm khoảng 10 năm. Bạn yên tâm một điều rằng là chỗ này nó chỉ mờ tầm này thôi. Thì tôi đã có một cái chữ, nhìn lên cho. Ok. Và sau khi tôi làm xong này tôi sẽ chọn vào chữ 90. Tôi nhân bản đến cái nữa là Ctrl C và Ctrl B. Biết Ctrl C và Ctrl B là gì không ạ? Ok, vậy thì chọn màu nâu đi ạ. Đẩy sang phải, đẩy sang trái, thấy chưa? Bắt đầu có bóng. Tại vì tôi nhân bản mà, nhân bản nhưng lại xuống dưới. Tôi chỉ cần dịch chuyển sang trái và chọn vào multi là làm hòa trộn màu thì câu chuyện đã thành công rồi. Và lúc này chúng ta giảm cái cường độ đi một tí. Không nhất thiết phải là quá đậm đâu. Có những thứ thiết kế bạn mà làm đậm quá thì vứt đi. Nhưng có những thứ mà bạn chỉ cần làm đủ độ thôi thì ngon lắm rồi. Nhìn không ạ? Ok, vậy thì bạn nhìn cái chất liệu của tôi không ạ? Rồi, có những người bảo thầy em không thích chất liệu này đâu, em thích cái khác. Vậy thì được quyền chọn lựa. Các bạn nhìn thấy chưa? To lên chưa? Ok, to hơn nữa đi ạ. To hơn nữa đi ạ. Nó có rất nhiều loại chất liệu cho các bạn lựa chọn mà, đúng không ạ? Thưa thớt đủ các kiểu, lại còn là to nhỏ này, lại còn như này nữa cơ. Đấy, thấy chưa? Rất là nhiều loại. Đấy, nhiều chất liệu chưa? Rồi, bảo em không thích tập này đâu, em muốn thích tập khác. Ok, thì các bạn có nhìn thấy nút next này không ạ? Thì chúng ta next ra một cái thì chúng ta sẽ có được chất liệu khác, gạch ngang. Còn nhớ hôm trước Ctrl D không ạ? Thì hôm nay không phải Ctrl D đâu ạ. Chuẩn luôn. Làm cái này cực kỳ nhanh, cực kỳ dễ chịu. Em đi ăn một số nhà hàng cuốn ấy, người ta hay cho màu xanh màu vàng rồi. Xong có gạch nhỉ. Và người ta làm chất liệu bằng nan tre. Tại vì tí nữa tôi sẽ dạy cho bạn chiếu thức là bạn chụp cái nan tre, một cái nan tre, bạn cắt lên Photoshop xong bạn chỉ vất vào chất liệu thì áp một phát vào nan tre nó cứ lặp đi lặp lại hết cho các bạn. Thì có phải là tự nhiên là chúng ta có chất liệu đấy không ạ? Có những người thì người ta bảo là không, em thích tạo ra một cái chất liệu liên quan đến cái gạch men mà có những viên sỏi đấy em. Người ta ghép thành một cái miếng sỏi, sau đó người ta chỉ cần đưa vào chất liệu phải ốp một phát là toàn bộ cả miếng này là sỏi. Em muốn rằng là em muốn làm đồ ăn, em muốn là có phải đồ cái sản phẩm background em phải là gỗ cơ. Ok, chụp miếng gỗ cho tôi cái, nhét vào phía dưới vắt tự kia, ảnh chất liệu ngon ngay. Em đang làm đồ da mà tại sao lại làm thế? Ok, chụp cái ảnh da đi cho vào. Thậm chí có những người làm một cách khác với chính là một con cá.
Em biết không, cái gia công nó hơi cao tí thôi, nhưng mà người ta chụp cả thân cá, người ta nhét vào phần này là phần thân con cá này, có vảy viết cái thứ, nhưng người ta đặt chữ nên như thế nào cho nó đẹp thôi, thì trông nó rất ấn tượng, biết ngay là ông này làm về cái gì, đúng không ạ? Tất nhiên là người ta bán xăng, người ta sẽ làm cái các visit là thùng xăng, đặt chữ lên. Chúng ta đã bao giờ làm như vậy chưa? Bạn viết là cà phê cộng chưa? Chúng ta đi uống cà phê, các bạn có thấy là cái background cho chữ đi, người ta có phải là cái giấy mà từ ngày xưa không? Nó cũ à, kiếm đâu giấy cũ giờ, lên trên mạng search có không, cho vào đây, đúng chưa? Thì các bạn nhớ một điều rằng chất liệu chúng ta rất là phong phú. Lách qua nhìn này bạn thấy chưa, nó đủ các thể loại với nhau nha, có nghĩa là chất liệu có nhiều, các bạn có thể tự làm được cái này. Bây giờ thì tôi sẽ chia sẻ cho bạn biết là cách tạo ra vật liệu như sau. Các bạn nhìn đi, cách tạo vật liệu. Để muốn tạo ra một chất liệu cho một đối tượng, chúng ta sẽ chơi một trò như sau, là tôi dùng một cái hình biểu tượng. Đó là một cái hình, hôm nay tôi sẽ chọn một cái hình này. Đây, chi tiết là cái xoắn nhảy. Thích ăn ốc mà nên là phải chọn xoắn ốc này, hiểu không? Và sau khi tôi có xoắn ốc nhảy xong thì tôi sẽ chơi một trò như sau, là tôi tích vào biểu tượng cái nét viền của nó liên quan đến màu sáng. Các bạn có nhìn thấy màu xám chỗ này không ạ? Và bây giờ bạn muốn là cái này trở thành vật liệu của cái miếng background này thì rất là đơn giản. Bước đầu tiên là bạn phải tạo ra vật liệu đó đã, đúng không ạ? Và chúng ta sẽ ghi là cách tạo vật liệu bằng cách vẽ được cái hình. Được chưa? Bước 2 là chúng ta sẽ phải kéo cái vật liệu đó, nhìn kéo này chưa, vào trong bảng màu. Ok. Đấy, chốt xong bài này là chúng ta sẽ đến bài khác rồi. Buông tay ra nhá, nhìn này, buông tay ra. Các bạn có nhìn thấy nằm ở đây không ạ? Nhìn này, chỗ này chưa? Vậy để thử chứ. Bây giờ tôi thử là xem tôi đổ chất liệu xem ra sao nhé. Nhìn này, có vật liệu đây không? Ấn vào đây một cái. Các bạn có nhìn thấy cái xoắn này của tôi không ạ? Mờ quá đúng không? Cho to lên cho nên dễ nhìn. Thấy chưa? Có nhìn thấy cái vật liệu xoắn này không ạ? Là từ cái này kéo vào đây vẫn đổ cái này, được chưa? Hiểu cái này chưa đã? Yên tâm, cái này in vải ngon. Nói cho bạn biết luôn nha. Riêng cái này mà in quần áo các kiểu là bạn thích kiểu gì cũng chơi được. Quần áo bạn đưa vào nó thành chất liệu hết, hoa hết đưa vào nó có hết, đúng không ạ? Nào xong chưa nha? Lúc này người ta mới sinh ra cái trò như sau, là khi đưa vật liệu vào người ta mới bảo là hơi bị thô. Vậy thì để muốn chỉnh được vật liệu thì chúng ta phải làm cách gì? Các bạn ghi đi cách chỉnh vật liệu sau khi đã đưa vào vật liệu rồi. Tôi cần gì các bạn vội đâu. Bài nay về nhà làm hơi bị nhiều luôn. Tại vì bài 1 tôi chuẩn bị từ lâu lắm rồi, cách đến mấy năm. Kiểu giống như chúng ta từng có duyên từ kiếp trước ấy. Tôi chuẩn bị bài 1 từ mấy năm. Nào ấn vào đây. Để muốn chỉnh được vật liệu, chúng ta ấn vào công cụ S. Các bạn nhìn thấy công cụ S trên bàn phím chỗ này chưa? Nhìn chưa? Đấy, rõ ràng nhá, ấn rồi nhá. Xong chưa? Rồi bây giờ bắt đầu làm này, nhìn này. Đoạn này làm thì lại cần phải nhìn. Còn là đoạn nào dừng lại thì cần phải ghi. Đấy, thế thôi. Tôi đầu tiên tôi phải chọn là vật liệu nhà tôi đã. Nhìn thấy vật liệu chưa? Rồi nha, bắt đầu làm này. Phải chọn được vào vật liệu đã. Bước 2, tích đúp vào công cụ S. Tích đúp vào thì các bạn có nhìn thấy ra một cái bảng như này không ạ? Cái bảng này nó sẽ có một giá trị như sau là uniform, chính là cái form dáng của các bạn đấy. Bạn biết không, cái form dáng, ví dụ form dáng của tôi là hơi tròn tròn một tí, ok, đấy là tôi. Đúng không? Gầy thì có thể là các bạn, đây thì các bạn nhìn thấy cái uniform là 100% chưa? Thì cái này nó quyết định cho toàn bộ tất cả những cái vật liệu chính là ở đây. Thì trong cái phần này nó có một phần cực kỳ quan trọng, đó là phần transform object. Có nghĩa là nếu mà bạn bỏ cái này đi thì nếu tôi gõ cái này, cái uniform này xuống 50 thì cái chất liệu nó nhỏ đi thôi, mà cái form dáng bên ngoài nó không thay đổi. Ví dụ tôi ấn preview cho bạn xem nhé, nhìn này, tôi tăng lên cho bạn. Bạn có thấy là chất liệu to lên không ạ?
Từ năn lên có phải là 119 chưa? Thì các bạn có nhìn thấy cái chất liệu tôi to lên, nhưng mà cái khung hình vẫn cũng to. Cái khung của ngoài của cái hình bao quát ngoài nó cũng to lên. Không, điều tôi muốn là cái khung nó vẫn giữ nguyên mà cái chất liệu to lên cơ. Chứ bây giờ các bạn có thấy là cái khung này to hơn chưa? Vật liệu cũng to. Không, tôi chỉ thích một cái thôi. Đó là cái vật liệu bên trong này nó to thôi. Còn cái khung này vẫn phải giữ nguyên đúng bằng cái hình này chứ. Đúng không ạ? Thì người ta mới sinh ra cái trò là bỏ transform object. Bỏ transform object là chỉ thay đổi về chất liệu bên trong, còn cái form dáng bên ngoài là không có thay đổi. Hiểu cái này chưa? Nên cái đấy quan trọng lắm. Ấn vào đây nhá, nhìn này, tích vào đây. Em có thấy là form dáng vẫn giữ nguyên này không ạ? Nhìn chưa? Rồi, bây giờ tôi gõ vào đây là 50 cho mọi người xem tự khắc là nó sẽ làm sao ạ? Có thấy chất liệu nhỏ đây không ạ? Đấy, thích điều chỉnh nhỏ to nha, tùy thuộc cái ngày mà. Ấn to là tí, tầm này được chưa? Chưa được lắm, to tí nữa thì đẹp hơn rồi. Thấy chưa? Chất liệu đẹp rồi. Vậy thì chất liệu đẹp hay xấu, to hay nhỏ thì lại tùy thuộc vào mắt nhìn của mỗi người. Được không ạ? Nhưng người ta vẫn phải giữ nguyên tắc là chất liệu thì không bao giờ được cuốn lấn nó thành chính. Hiểu không? Có rất nhiều người lại còn chơi một cái trò là cái phong cách về đồ ăn của tôi đấy. Tôi còn để một cái giấy ở dưới nha, xong rồi tôi còn lấy em biết cái tiền đồng tiền mà người ta hay xin đài không? Cúng ấy. Người xin đài cái đấy, người ta lấy cái đồng tiền cái in vào và xong người ta dập lên cái chất liệu giấy này. Tôi đảm bảo cho bạn biết là cái phong cách đấy nó là khác nhau rồi nha. Bởi vì mình tự tạo phong cách mà, và những cái mà chất liệu đấy nó phải đi liền cùng với văn hóa của cái sản phẩm, của cái không gian ở cái quán của các bạn. Các bạn hiểu cái này chưa? Chứ không phải là dùng chất liệu tùy tiện nhá. Nước hoa thì người ta dùng background là có thể là hoa hồng, nó có thể là cái gì đó liên quan, chứ không phải tự nhiên là nước hoa tôi dùng cái khác là nó không lý đâu, gì đâu. Vậy thì mọi người hiểu về cái biểu tượng to nhỏ của vật liệu chưa? Ok nhá. Rồi tiếp theo, bà thầy ơi, nhưng mà em thích là vật liệu nó phải xoay cơ, chứ em không thích nó cứ hàng ngang đâu ạ. Thì người ta sẽ ghi cách điều chỉnh số 2, đó là điều chỉnh độ xoay của vật liệu. Các bạn ghi cách điều chỉnh độ xoay của vật liệu như sau. Được chưa? Nào, để muốn điều chỉnh độ xoay của vật liệu, bước 1 là phải chọn vào cái hình đó đã. Chọn vào hình chưa? Rồi, được chưa? Bước 2, bạn sẽ tích đúp vào công cụ R. Nhìn R chưa? Rotate đấy, nhìn chưa? Chữ R to đùng luôn. Đấy, chữ R chưa? Rồi nhá. Nhìn này, tích đúp này. Thì các bạn có đồng ý với tôi là lúc này nó sinh ra một cái bảng xoay không? Thì cái này có tính năng là xoay được cái vật liệu bên trong của các bạn. Đây ạ. Và cũng tương tự như vậy thì chúng ta bỏ cách transform object đi thì chỉ xoay vật liệu bên trong thôi, mà không xoay khung bên ngoài. Ok? Hiểu cái này chưa? Nha, bỏ cách transform object là chỉ xoay vật liệu bên trong là cái xoay này, còn không xoay cái khung bên ngoài. Mọi người hiểu chưa? Đấy. Rồi bắt đầu xoay nhá. Thì ở đây người ta có một cái cách xoay như sau là xoay theo mặc định của máy, hay là xoay bằng cách này. Tôi giữ shift, tôi ấn nút lên trên là tăng và giảm 10 độ xoay. Nhìn không ạ? Nhìn thấy 10 chưa? 20, 40, 50, 60, 70, 80, nhưng giữ shift này, giữ shift trên bàn phím này thì mới được. Nhìn không ạ? Giữ shift là tăng giảm 10 độ cho độ xoay của vật liệu. Nha, dạy cái đoạn này kỹ rồi đấy. Tiếp theo, có những người rất là kỹ tính thì người ta không giữ shift nữa, mà người ta chỉ ấn nút lên trên và xuống dưới bàn phím thôi. Đó là tăng giảm 1 độ. Vừa rồi giữ shift là tăng giảm 10 độ nhá. Còn bây giờ giữ shift, buông shift ra chỉ 1 độ thôi. Nhìn nhá, ấn đây 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. Đấy nhá. Có nhìn thấy tự tăng 1 độ không ạ? Và tất nhiên là ấn nút xuống dưới là giảm 1 độ. Đấy, tại sao thế? Bởi vì có những người thiết kế cực kỳ cầu kỳ, có những người cực kỳ khó tính
thì cái phần này nhìn chất liệu chưa? Cái chất liệu này tôi thích là nó phải song song với cái đường chéo này cơ. Đấy. Mà có những người bảo là đánh như kiểu qua loa còn lâu nha. Gặp những ông khác khó tính là chắc là mình cũng phải tự nhiên, cũng phải kỹ tính hơn đấy. Nhìn này xoay chưa? Chỉ quan tâm cái này thôi. Ok. Độ xoay giữ phím shift ấn nút lên trên của bàn phím, ấn nút xuống dưới của bàn phím là tăng giảm 10 độ. Còn buông shift ra thì chúng ta ấn nút lên trên và xuống dưới của bàn phím là tăng giảm chỉ 1 độ thôi. Đây làm cho xem nhé, buông shift này, ấn nút lên trên này, có phải 103, 104, 105 không? Cái nút mũi tên đấy, có nhìn cái nút mũi tên trên bàn phím không? Rồi, ok, xuống dưới. Rồi, xong. Bây giờ chơi trò sáng tạo theo. Rồi nhá, vậy thì sau khi mà đây là cái hình đúng không? Chúng ta sẽ tạo ra một cái phong cách gọi là thiết kế về chữ. Chúng ta sẽ chọn vào điện tử. Và cái này thì mình sẽ để ra một cái chất liệu là bold. Y ngắn mình có thể chọn vào đây luôn cái chữ này đi. Nhìn nhá, chữ này của mình nhá, nhìn đây nhá. Cho vào, lui vào trong một tí. Giữ phím An đẩy sang trái, nhìn này. Các bạn để ý này, nguyên tắc khi dùng chất liệu, chất chữ thì ở đây nó có một cái gọi là tư duy thiết kế, đó là nguyên tắc của chữ chúng ta phải là chữ dày. Có biết chữ dày không ạ? Mà thấy tại sao là chữ không có chữ mỏng được ạ? Bởi vì tôi hỏi bạn, nếu mà chữ mỏng thế bạn dùng chất liệu bạn có nhìn được không? Các bạn hiểu cái này chưa? Nên tại sao tất cả chất liệu người ta hay làm trên chữ là phải dày. Ok, đồng ý cái này chưa? Rồi nhá, tiếp này. Lúc này chúng ta chơi một trò rất là vui, đó là tôi vẽ một cái hình. Đặt trên cho nó một cái nền cho nó dễ chịu nha, các bạn nhớ nha. Tôi sẽ chọn một cái nền màu đậm. Đây, màu đậm đây. Cho xuống dưới tất cả bằng Ctrl Shift hoặc vùng bên trái. Chữ của chúng ta tạm thời đang để là một màu đen thì tôi sẽ để là một cái màu khác. Được không ạ? Là màu trắng cho mọi người dễ nhìn được chưa? Lúc này tôi sẽ chơi một trò, đó là tôi vẽ một cái hình vuông. Vẽ một hình vuông. Và hình vuông này tôi sẽ làm cho nó mất màu. Mất màu các bạn thấy không ạ? Không có màu, không có viền, chỉ là một cái khung. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Rồi tiếp nhá. Sau khi vẽ xong tôi phóng to tiếp theo một lần nữa, tôi sẽ vẽ một cái hình tròn bên trong, thì hình tròn ấy có hình thật. Và hình này tôi sẽ để là màu trắng. Giải thích luôn nha, nhìn này. Tại sao tôi lại để hai cái này? Bởi vì tí nữa tôi đưa vào vật liệu thì vật liệu có tính năng nhân bản như này. Nó cái nhân bản là cứ cách một cái như này. Nhìn không ạ? Thì tự nhiên hình tròn chúng ta sẽ có khoảng cách, được chưa? Thì nếu mà em mà không có cái hình vuông như vậy đấy thì hai cái hình tròn nó sát nhau. Mọi người hiểu cái tại sao tôi phải đặt một cái khung vuông đấy không ạ? Rồi nhá, bắt đầu làm. Lúc này chơi trò vui này. Trò này ra chất luôn. Tôi chọn vào đây, giữ ship cái này làm chữ cho ca nhạc được. Bạn chọn cả hai cái này, ném một phát vào chất liệu. Thì có phải là đây là tạo hình không? Vậy đi, nếu tôi vẽ hình bông hoa thì có phải tôi làm ra cái này hoa? Rồi bỏ cái này đi, nhìn này. Lúc này sau khi làm xong chúng ta mới chọn vào cái chữ. Tôi đổ một cái chất liệu là chọn chấm này. Nhìn thấy chữ của tôi chưa? Nhìn thấy chữ chưa? Tôi đảm bảo cho bạn biết nếu chữ này bạn làm khéo, chữ này sẽ liên quan đến ca nhạc được. Nhìn này, chữ này chất liệu có to không? Hơi to, ấn vào S chưa? Luyện lại cái tích đúp vào đây. Bỏ trang phóng rích thì có phải là chất liệu bé lại không ạ? Hiểu cái này chưa? Rồi, đã xong một thằng. Không, thấy em thích là chữ của em nó phải nhảy cơ. Ok, tôi vẽ hình nhảy cho bạn xem. Cái màu này tôi để màu hồng. Biết màu hồng chưa? Rồi, gõ vào đây tôi sẽ chọn vào giá trị đó là 50%, hoặc 60%, hoặc 80% gì đấy. Thấy màu mờ không ạ? Thấy màu tím chưa? Nào, copy này, Ctrl C và Ctrl F thì có phải là nhân bản cái đối tượng ấy không ạ? Ra góc biểu tượng thì chúng ta sẽ xoay được cái biểu tượng đấy. Tôi thích cái hình này. Ctrl C và Ctrl F tôi thêm một lần nữa thì tôi lại ra góc biểu tượng, tôi lại xoay hình này tiếp. Và cũng tương tự như vậy, Ctrl C và Ctrl F thêm một lần nữa thì tôi sẽ xoay về đây, tôi xoay nhẹ.
Bạn có nhìn thấy chất liệu của tôi chưa? Sau khi tôi có xong này tôi quét qua toàn bộ cái hình này và tất nhiên là loại trừ cái nền background bằng giữ shift. Có vậy không ạ? Ctrl G có được không ạ? Tôi có một đối tượng, tôi copy đối tượng thứ hai và tôi thu nhỏ lại và tôi xoay một chiều khác. Tôi cầm đối tượng này, tôi copy cái nữa, tôi sẽ thu nhỏ vào đây. Tôi có 3 cấp độ. Cái này tôi sẽ để nó hơi mở hơn, ví dụ rơi tầm khoảng 50%. Cái này tôi sẽ để là 80%. Ok, tôi dần vào đây. Vậy tôi chọn 1, tôi chọn 2 và tôi chọn 3, tôi chọn cả 3 cái này luôn. Ném một phát vào đây được không ạ? Có được không ạ? Ok, buông tay ra, bạn yên tâm, bạn đã có được một cái chất liệu, đó là chất liệu hình này. Và lúc này cái nền background nhìn này, tôi chọn đây Ctrl C và Ctrl F thì có phải có 2 nền đúng không ạ? Đổ màu thôi. Có được không ạ? Tôi đảm bảo cho bạn biết là khi làm về bất cứ một thể loại nào thì đều có giá trị hết. Vậy chất liệu, vấn đề là nếu em sáng tạo được chất liệu thì cái này cực kỳ tốt cho phần là em sáng tác. Này, ví dụ tôi không thích chữ điện tử này nữa mà tôi thích là hoa hồng, ok, tôi thích vào đây cho bạn xem, chữ tôi sẽ được nhảy không ạ? Nhưng nếu mà chữ như này thì rất là khó nhìn, có đồng ý khó nhìn đúng không ạ? Vậy thì người ta mới sinh ra cái trò như là Tuấn và Ctrl C và Ctrl F. Thì các bạn có thấy là tôi có được 2 hình đúng không ạ? Riêng cái hình này tôi lại để là một màu hồng. Để làm gì? Để tôi dùng Shift X. Biết Shift X chưa? Còn nhớ Shift X không ạ? Shift X là gì ạ? Là đảo giữa màu và nét cho nhau bảng trước đấy. Yên tâm, bảng trước tôi sẽ nhắc lại hết. Nên là đừng có giật mình bởi vì những cái thứ mà ui chết rồi, mình chưa học lệnh này. Ok, xem lại đi nhá. Nhìn này, tôi cầm đối tượng này tôi đặt vào giữa cái chữ này được không? Ok, lúc này tôi đã có một cái chữ rồi đây ạ. Chữ đặt như này có được không ạ? Đúng không? Nếu mà tôi đưa chất liệu vào khó nhìn quá, ok thì chơi trò này cho tôi. Các bạn có nhìn chữ chưa? Chăn ga gối đệm người ta có thể làm được cái này mà. Nếu bạn chọn cái này là nền màu trắng. Ok, trông yêu chưa? Có làm cho trẻ con được không ạ? Vậy thì tôi làm cho trẻ con được mà, bởi vì tôi biết rất là nhiều trò. Xong chưa? Rồi, Ctrl Z lại. Đoạn này đến đoạn vẽ bậy nhá. Được không ạ? Rồi, bây giờ tạo chữ gì? Tạo chất liệu chữ bằng cách vẽ bậy như sau. Chúng ta sẽ chọn một cái công cụ đầu tiên, đó là công cụ về cái công cụ pen. Nhìn thấy công cụ pen chưa? Hồi xưa chúng ta đi học thường hay cầm cái bút bi và cứ thỉnh thoảng lên trên lớp, xong cầm bút bi cứ gạch lên trên mặt bàn mà chả hiểu tôi gạch cái gì đó, kiểu hơi bị nhặt ná đáng bơ tí. Nhìn này, chúng ta sẽ vẽ vào đây và chúng ta cứ khoanh trái khoanh phải và gạch lung ta lung tung như này, đúng không ạ? Ok. Sau khi mà làm xong được toàn bộ tất cả đối tượng thì bạn buông tay phát giật mình thì thấy rằng nó đã có một cái nét, và tôi chọn một cái nét màu gì? Màu đen. Các bạn có nhìn thấy màu đen mà? Nét màu đen chưa? Nét màu đen này to quá. Nhìn thấy số 1 chưa? Tôi chọn cái nét màu đen nó nhỏ thôi, chỉ rơi tầm khoảng 0.25. Có thấy nét này chưa? Được cái này chưa đã? Ok. Vậy thì cái nét này tôi có thể để vào trong cái chất liệu được không? Thì tôi cầm thử, tôi cứ vứt vào đây đã. Các bạn có nhìn chất liệu của tôi có chưa? Rồi tôi bỏ đi. Tiếp theo tôi sẽ cầm đối tượng này tôi kéo xuống. Bắt đầu tôi thực hiện chiêu thức như sau. Nhớ này, đang chọn là nét thì phải chọn là hình. Bắt đầu đổ màu cho đối tượng với cái nét đấy. Đây ạ, nhìn nhá. Các bạn có nhìn thấy chữ của tôi chưa? Đấy, chữ bây giờ viết theo kiểu này rồi đấy. Nhưng mà chữ như này nhìn thấy chưa được yêu, kiểu giống như chúng ta vẽ phác thảo đấy em. Đúng không? Cái này các bạn chỉ cần dùng pen và vẽ thêm cái nét vào đây nữa thì tự nhiên giống như cái bút chì này chúng ta đang vẽ ra. Nhưng cái này đang là nằm ngang, tôi muốn xoay chéo đi một tí thì có đẹp không? Thì chúng ta chọn vào công cụ R, còn nhớ R chưa? Tích đúp vào đây. Ok, bỏ phần gì? Có thấy nhảy không ạ? Và tôi sẽ xoay cái này đi một tí. Yên tâm, giữ shift, đẩy lên. Có nhìn thấy không ạ? Chữ như này được không ạ? Đây, tôi đã có một hiệu ứng cho chữ. Nhìn này chưa? Không thiếu gì trò chơi nhá. Và tất nhiên là để muốn cho rõ hơn thì người ta có thể copy ra. Cái này chuyên gia làm cho áo đồng phục được. Nếu bạn sáng tạo chữ của bạn có hấp dẫn không? Chọn vào màu đen và ấn vào Shift X thì các bạn sẽ thấy là một cái điều là tôi cũng tương tự như vậy. Tôi đặt vào đây để cho định hình lại. Có những người làm xong lại là Ctrl C và Ctrl F thêm một cái nét nữa, tôi sẽ cần đẩy ra đây. Các bạn nhìn đây tôi có 2 nét không ạ? Ok, trông ổn chứ? Có được không ạ? Và tất nhiên có nhiều người là tôi chọn cái nét này là X, tôi chọn nét là màu hồng.
Thấy chưa? Hoặc là bạn chọn màu đen này cho xuống dưới tất cả, các bạn nhìn thấy không ạ? Đấy, thì đây là những cái cách thức mà các bạn làm việc với nhau, nhưng mà tôi làm ra một cái chữ nó khác biệt, không phải là cái chữ mà chúng ta nhìn ở trên mạng, đúng không ạ? Rồi tiếp theo, bây giờ chúng ta sẽ đến một cấp độ 3 của cái chất liệu, đó là điều chỉnh độ xô lệch. Các bạn ghi đi cách điều chỉnh độ xô lệch như sau. Để muốn tạo ra độ xô lệch, vậy thì các bạn có đồng ý với tôi là các loại chất liệu chúng ta có thể đưa vào thoải mái không ạ? Rồi, ok, điều chỉnh độ xô lệch. Lúc này chúng ta sẽ chọn một cái hình tròn. Đây ạ. Và cái hình tròn này nét của tôi là màu đen. Đồng ý chưa? Tôi sẽ chọn một công cụ phím ma và tôi chọn vào điểm bên này và tôi xóa đi. Thì có phải nó chỉ còn một nửa hình tròn đúng không ạ? Tại vì bản chất của hình tròn khi vẽ ra rồi gồm có 4 điểm, 1 điểm, 2 điểm, 3 điểm và 4 điểm. Nhìn thấy cái đoạn này chưa? Nhìn này. Ấn vào đây, có phải có 4 điểm này không ạ? Vậy tôi quét qua một điểm, tôi xóa một điểm đi thì có phải là chỉ còn 3 điểm không ạ? Mà 3 điểm để trở thành hình tròn. Tôi sẽ cầm cái vòng này tôi kéo một phát vào bên trong vật liệu của chúng ta. Nhìn thấy không ạ? Thì bắt đầu chơi trò đổ vật liệu. Thì các bạn có thấy vật liệu tôi đây không ạ? Tôi sẽ tăng lên 100% cho mọi người dễ nhìn hơn. Đây ạ. Nào, đổ nhá. X. Nhìn này. Các bạn có nhìn thấy vật liệu tôi chưa? Có nhìn thấy không ạ? Tại vì nó rõ mà. Các bạn sẽ thu nhỏ xuống một tí, nó mờ đi, thấy mờ dần chưa? Thì lúc này mới đến cái đoạn là để muốn điều chỉnh độ xô lệch của vật liệu. Thì bước 1 là bạn sẽ tích đúp vào vật liệu trong cái bảng màu đó. Đây, tích đúp vào vật liệu đây. Cái này sẽ không nằm trên phiên bản CS6. Nhà CS6 là không có tính năng này. Bởi vì tính năng này các bạn nhìn này, tích đúp vào đây. Sau khi tích đúp vào đây thì ngay lập tức nó sẽ ẩn toàn bộ tất cả những bản thiết kế của các bạn đi và chỉ làm việc với chất liệu thôi. Và các bạn có nhìn thấy chất liệu chúng ta đang xếp theo kiểu đúng là hình gạch hoa không ạ? Nhà bạn có nát gạch hoa không? Hay là sàn gỗ? Đây ạ, gạch hoa nó chính là như này đấy ạ. Vậy thì để muốn tạo ra sự xô lệch thì các bạn có nhìn thấy không? Đây là phong cách của nó. Chúng ta sổ xuống, đây là xô lệch sang phải, sang trái. Nhưng cái này sổ xuống và kéo xuống dưới thì các bạn yên tâm một điều rằng sẽ đứng nhảy. Nhìn không ạ? Nó sẽ dùng một cái đấy và nó xô lệch nhau thì tự nhiên nó trở thành một cái gọi là vảy cá. Bạn yên tâm một điều rằng nếu người ta làm ra background cho một cái menu cho nhà hàng Nhật thì có thể làm được cái này nha. Và sau khi làm xong thì tôi sẽ làm sao tôi tích đúp màn hình và tôi tích đúp ra màn hình như này thì nó rất là như đây. Nhìn thấy có chất liệu chưa? Em không thích cái này lắm. Kinh chưa? Đoạn này lúc này chúng ta sẽ lại tích đúp vào đây thêm một nữa là tích đúp vào vật liệu. Chúng ta lại chui vào trong. Chúng ta chơi tròn à? Vậy thì vật liệu đấy có thể copy được không? Thì chúng ta thử Ctrl C và Ctrl F là copy lên trên, thu nhỏ vào trong một tí. Nhìn này, nó tự nhiên đôi được này các bạn nhìn đúng không ạ? Và chúng ta đẩy sang phải. Được chưa? Và tất nhiên là chúng ta sẽ chọn vào 50% để thì tạo ra sự sắc độ khác nhau. Và cũng tương tự như vậy tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F thêm một độ nữa. Thì tôi sẽ làm sao ạ? Tôi thu nhỏ vào trong tẹo nữa nhá. Các bạn nhìn nhá. Đây ạ. Ctrl C và Ctrl F, thu nhỏ vào trong một tí nữa, đẩy sang đây. Như này không ạ? Và tất nhiên tôi sẽ gõ vào đây là 30%. Bạn yên tâm một điều rằng xong chưa? Nhìn thấy vật liệu của tôi chưa? Và lúc ngoài tích đúp màn hình này, bạn đã có một vật liệu khá là đẹp. Nhìn vật liệu được chưa? Ngồi mà đếm cái này vẽ cái này bằng nhau còn lâu. Yên tâm một điều rằng nếu mà chịu khó làm background đẩy lên mạng khối thằng download về. Bởi vì thích, bởi vì nó không làm được nha. Các bạn hiểu vật liệu rồi chưa? Ok, tiếp theo vật liệu liên quan đến chữ Ctrl bạn phép lấy một cái ô tô tạm thời vậy. Tôi chọn vào đây. Tôi chọn vào logo. Ổ D chọn vào logo. Rồi. Lúc này chúng ta sẽ chọn vào cái một cái logo. Đây. Và logo này tôi sẽ tạm thời tôi để nha. Ok, sau khi làm xong tôi sẽ quét qua cái chữ này logo và tôi sẽ thích vào đây. Thì các bạn có đồng ý với tôi logo qua chữ không ạ? Ctrl C sang bên file, cái này của chúng ta nằm ở đây. Bởi vì tôi thề với các bạn là khi thiết kế cho khách hàng có nhiều người là rất thích là cái thương hiệu mình phải được nhắc lại trên background. Nhìn không ạ? Tôi có một logo rồi thì tôi sẽ đẩy một logo thứ hai và thu nhỏ lại. Và tất nhiên tôi sẽ chọn vào opacity rơi tầm khoảng 50%. Và tiếp theo tôi sẽ đẩy vào đây, tôi sẽ có một cái logo nhỏ xíu.
và tôi sẽ đẩy là 30% chẳng hạn như này được không ạ? Cái này tôi sẽ đẩy xuống đây, được chưa? Nào, sau khi làm xong tôi quét qua toàn bộ tất cả những đối tượng về logo, tôi ném một phát vào vật liệu thì được các bạn ạ, lại được. Tiếp theo sau khi làm xong thì tôi không cần cái này nữa thì bắt đầu chúng ta liên quan đến phần vật liệu của chúng ta. Nhìn này, tôi đổ vào đây, đây phải là nền đâu ạ? Có hai cái chưa? Nhìn thấy có hai chưa? Rồi nhá, chọn vào đây và chọn vào vật liệu luôn. Bạn nhìn thấy vật liệu của tôi chưa? Ok, mọi người đã bao giờ chụp ở Showbiz chưa? Nhá, đặt đằng sau có màn hình con ấy, xong rồi nó có các logo dập chìm, xong rồi mấy thằng nó cứ đứng lên chụp ảnh ấy. Mọi người nhìn thấy chưa? Nhưng thay cho không phải là logo này mà là nhiều loại logo khác nhau thì mới làm được cái điều này. Hiểu cái này chưa đã? Nhưng các bạn biết là nếu mà tôi có một cái bản vẽ bằng cái ví dụ về cà phê, mọi người biết cà phê không? Người ta hay vẽ phác thảo bằng cái nét cà phê không ạ? Cho vào đây là có chất liệu đấy. Hiểu cái này chưa đã? Ok, vậy thì cái vật liệu này tôi thích là hơi to, ấn vào S, lại tích đúp vào. Tiếp theo tôi sẽ bỏ cái transform object, nhỏ chưa? Rồi, tiếp theo em thích show like curse, R. Nhìn xoay chưa? Em biết cái này là giấy gói hàng không? Em biết giấy gói hàng không? Giấy gói hàng hay là vật liệu làm bằng cái này? Được chưa? Ok. Tiếp theo, bây giờ chúng ta sẽ lấy từ vật liệu từ ảnh. Các bạn ghi đi cách lấy vật liệu từ ảnh. Nào, chúng ta tiếp nha. Chọn vào file, chúng ta chọn vào phần plate, và lúc này chúng ta sẽ chọn đến ổ E, chúng ta chọn đến thư viện ảnh. Trong phần thư viện ảnh của chúng ta thì có một cái vấn đề như sau, đó là chúng ta muốn chọn một cái vật liệu nào đó. Ví dụ mọi người có nhìn thấy vật liệu này không ạ? Đây là vật liệu này, nhìn chưa? Chuẩn bị làm cái menu cho bún đậu mắm tôm đấy, nhìn chưa? Làm cái này là hợp lý đấy. Thì em yên tâm đi, có rất nhiều quán, đừng có nói bún đậu mắm tôm, nhiều quán cực kỳ kinh đấy. Rồi, thì nguyên tắc đối với ảnh thì không bao giờ được quyền giữ đường link, có nghĩa là cái này có đường link thì không vào vật liệu được. Thì bạn phải cắt đường link đi bằng cách ấn vào đây, nhìn chữ Ember chỗ này chưa nha. Trước khi đưa ảnh vào vật liệu của đối tượng thì ảnh phải được cắt mất đường link, đấy là điều kiện. Còn nếu không cắt thì còn lâu nhá. Xong chưa đã? Bình tĩnh chúng ta làm. Nó tí là còn đoạn giao thoa nữa cơ mà. Còn đoạn giao thoa giữa Photoshop nữa mới xong được. Đoạn nói hết vật liệu thì phải tầm đấy. Và mấy bạn thời trang phải để ý là cái này, nếu mà em có đồng ý là khi mà chúng ta vẽ một cái bộ quần áo này đúng không? Thì chúng ta vẽ cái miếng quần áo này đúng không? Em có đi chụp được cái chất liệu này không? Ok, chụp được cái này thì có phải là vẽ miếng thì chỉ phải ốp phát vào thì có luôn chất liệu vải đấy không ạ? Thì cái này thực sự là có rất nhiều dân thời trang cực kỳ thích, bởi vì làm sao người ta ốp được những thứ người ta mong muốn. Rồi xong chưa? Nào ấn vào đây, mất đường link, nhìn thấy cô mất cái chéo chưa? Thì các bạn yên tâm một điều rằng cũng tương tự như vậy, cầm về ném một phát vào đây. Nhìn thấy chưa? Ném vào chất liệu chưa? Thì lúc này chúng ta sẽ ghi như sau: bún đậu. Được chưa? Rồi, phóng to. Xong chưa? Đối với quán bún đậu này nó không thể cứng được như này, nên là chúng ta sẽ chơi một trò như sau. Đó là biến cái chữ này trở thành đối tượng thường. Cách biến chữ trở thành đối tượng thường người ta dùng lệnh là Ctrl Shift O. Hay ấn vào đâu? Tích vào đây. Còn nhớ cái Ctrl Shift O này chưa? Thực ra chưa nhớ đâu, bởi vì chúng ta chưa có học. Nhìn thấy Ctrl Shift O chưa? Thì Ctrl Shift O chính là cách biến trở thành đối tượng thường. Mà đã là đối tượng thường thì lúc này chúng ta mới suy đoán. Nhìn này, Ctrl Shift O. Grid Outline là giá trị là biến chữ trở thành đối tượng thường. Đối tượng thường có nghĩa là giống như đối tượng hình vuông, đối tượng hình tròn và đối tượng hình tam giác, nó giống như bình thường thôi. Nó không còn là chữ nữa, và đánh không thể thành chữ được nữa rồi. Đây, ấn vào đây một cái. Nào bây giờ là các bạn để ý cho tôi một tí ạ. Các bạn có nhìn thấy đầu này nó nhọn thế này không ạ? Nhìn nhọn nhọn chưa? Trông cứng thế, dùng phím ma quét qua hai điểm này thử xem. Nhìn thấy hai chấm này, cầm phải kéo này. Trông mềm hơn chưa?
Bắt đầu chữ mềm hơn rồi, bởi vì tôi làm bún đậu mắm tôm phải mềm tí. Chọn vào đây, giữ ship chọn vào đây, kéo vào đây được không ạ? Trông cũng mềm tí. Được chưa? Chọn vào đây, giữ ship chọn vào đây, chọn đảo chiều nhau, cầm đây kéo đi. Rồi, được rồi. Tiếp theo chọn đây, chọn đây. Đấy, thì đây là công cuộc mà người ta gọi là cách điệu về chữ, để làm cho chữ nó mềm mại hơn, là cũng có thể là làm cho cách này. Nhìn này không ạ? Sau khi đã làm xong toàn bộ tất cả những đấy, tôi quét qua toàn bộ này và tôi ấn vào biểu tượng như sau, đó là về chất liệu. Ok, chất liệu xong rồi. Đúng không ạ? Đấy. Và người ta làm rất là kỹ với cái này. Xong chưa? Đấy, thì nhìn thấy nhá, chữ là người ta giật như này là đẹp lắm rồi. Còn tất nhiên là để muốn cho nó dây thừng chạy xung quanh đây thì tính sau nhá. Tôi có thể làm cho dây thừng nó chạy xung quanh được bện. Em biết là người ta làm rồi nhá, xong người ta quấn cái dây thừng xung quanh của cái chữ chưa? Có thể làm được bình thường ở đấy. Nhưng tôi nói cho bạn biết, bạn làm cái chiêu thức đấy mà bên Photoshop nhá, còn lâu, hơi bị đầu lâu luôn. Nên là chữ nó phải có rất nhiều kiểu. Tại vì Inus nó thiên về thiết kế mà. Trong lúc này chúng ta phải nên tạm dừng một tí để bật cái chương trình Photoshop lên. Là các bạn nhìn này, riêng về phần chất liệu trong Inus thì người ta có một cái nữa, đó là sự giao thoa giữa hai chương trình. Thì nếu mà bạn tận dụng được cái này thì bạn thiết kế được bìa sách cực kỳ tốt luôn. Bìa sách là gì? Bởi vì là trong cái thằng Photoshop thì nó lấy được vùng chọn và nó tạo ra mảng miếng rất là tốt. Và chúng ta tận dụng toàn bộ cái mảng miếng vùng chọn đấy để biến sang cái Inus, chính là phần gì? Phần vector. Thì lúc này các bạn nhìn này, tôi sẽ tạo ra một cái vùng chọn cho chính cái miếng cam này bằng cách là tôi chọn vào công cụ như sau. Đó là tôi chọn vào Select. Nhìn không ạ? Tôi chọn vào Color. Nhìn không ạ? Cái này nó có tính năng là chọn vùng chọn với những độ sáng tối của tấm ảnh. Thì bạn chọn vào đây cho tôi. Nhìn chỗ này nhá, tôi chỉ vào cái vành của cái quả cam, tích vào đây một cái, các bạn nhìn cái vành chỗ này không ạ? Nó chọn được cái vành rồi, bởi vì đây là áp lực. Nếu áp lực này tôi đẩy càng cao thì tôi sẽ chọn được càng nhiều. Đấy bắt đầu xuất hiện dưới giữa rồi, nhìn nhá. Rồi tiếp theo chọn tí nữa đi, chọn tí nữa đi, chọn tí nữa. Ok, được rồi. Thế ổn rồi đấy. Thì lúc này các bạn có nhìn đi, bắt đầu nó có vùng chọn chấm không ạ? Thì bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là gì? Tôi sẽ biến cái vùng chọn này trở thành đường path. Bởi vì hai cái nó giao thoa với nhau bằng một đường path mà. Thì chúng ta muốn biến cái vùng chọn này trở thành đường path thì chúng ta phải trở về công cụ M trong Photoshop, chuột phải vào biểu tượng vùng chọn và chọn vào Make Work Path. Có một số bạn nếu mà cảm giác mà không tiếp thu đoạn này không vấn đề. Riêng đoạn này là đoạn mở rộng, thích học cũng được, không học cũng được. Còn nếu mà thích thú, ok mò, bởi vì căn bản tự đã quay rồi. Được chưa? Nào, sau khi chọn vào Make Work Path thì ở đây nó sẽ có giá trị là 0.5, thì nó cực kỳ sát với cái vùng chọn mà tạo ra. Có nghĩa là cái vùng chọn mà nó có những cái chấm chấm nhỏ nhỏ thì chọn 0.5 nó vẫn chọn được như vậy. Nhưng khi mà bạn đưa sang Inus thì sẽ bị nặng, bởi vì nó cực kỳ nhiều đối tượng. Những cái nấm tấm này cũng là một đối tượng này, em nhìn kinh chưa? Vậy nếu mà bạn đặt 2 chấm thì cái chi tiết của những cái chấm chấm này nó sẽ bớt đi, thì nó sẽ nhẹ hơn. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Có nghĩa là bạn đặt 0.5 thì nó sát, nhưng muốn tội nó nặng quá, tôi không chơi trò đó, máy tôi yếu, ok tôi chọn là số 2. Thì bạn nhìn này, ở đây bắt đầu nó chạy đây, đây chi chít này, nhìn như nhá. Thì trong Photoshop nó có hai phần. Phần thứ nhất là công cụ A được gọi là Aden, được gọi là dịch chuyển đường path. Quét qua cho bạn xem. Nhìn này, tôi dịch chuyển cho bạn xem. Có nhìn thấy dịch chuyển được chưa? Ok. Loại thứ hai của chúng ta đó là gì? A trắng, được gọi là điều chỉnh đường path đó. Tôi tích vào đây một điểm thì tôi có thể cầm một điểm tôi kéo lên. Có nhìn thấy có hai cái chưa? Rồi. Vậy nếu lúc này tôi sẽ chơi một trò như sau, tôi sẽ dùng cái Aden. Tôi quét qua toàn bộ và dùng lệnh là Ctrl C là copy bên Photoshop, sau đó sang bên Inus. Nhìn Inus chưa? Thì trong phần này các bạn nhìn này, tôi sẽ chơi một trò là tôi sẽ ấn vào Ctrl V. Nhìn chưa? Thì ngay tức tôi sẽ báo hiệu cho bạn một cái bảng, thì bạn ấn OK giúp tôi, thì cái phiên bản từ cái path bên Photoshop nó sẽ tự nhảy sang đây. Em biết người ta làm những cái người bộ đội không ạ? Đầu một cái sách đầu súng chằng treo ấy, người ta chỉ cần kiếm một người bộ đội, người ta chụp cực kỳ chuẩn, sau đó người ta chọn được mảng miếng của ông ấy, xong tách sang với phát là thành vector, làm bìa sách cực kỳ đẹp. Các bạn biết trò này để làm gì không ạ? Thiết kế áo cực kỳ phê luôn nếu những người biết vẽ. Tôi vẽ một con rồng nhá, nhìn nhá, tôi vẽ một con rồng tôi đi bằng nét. Em có thấy là cái bút này màu đen chưa?
tôi vẽ nét kỹ, được chưa, vẽ thật kỹ nên ok, sau đó tôi chụp lại trên bảng màu trắng đúng không? Ok, tôi vào Photoshop, tôi lấy được cái nét chỗ màu đen thôi, sau đó có phải tôi copy paste phát sang bên này, có phải thành vector không? Đấy, thiết kế này, tôi thề cho bạn biết, nếu mà cái này nhanh ý, tôi cho bạn biết là có rất nhiều người thích trò này, bởi vì thiết kế áo đồng phục cực kỳ nhanh. Tại sao nhanh? Bởi vì các bạn chỉ lên Pinterest, bạn search những cái ý tưởng ấy thì ảnh nó bé, nhưng khi đưa về Photoshop chúng ta tăng to lên và chúng ta lấy được vùng chọn cho nó, ta lại biến thành vector, thì đôi lúc cái chất vẽ không nhất thiết phải quá sắc nét, mà nó phải hơi run rẩy một tí thì nó đẹp hơn. Như này, vậy thì lúc này tôi sẽ đổ một cái màu đó là màu cam, nhìn màu cam tôi chưa? Rồi, sau khi đã có màu cam xong, tôi quét qua toàn bộ tất cả những đối tượng này, tôi thu nhỏ lại. Thế là tôi đã có miếng gì? Miếng cam. Rồi nhá. Nào, sau khi đã có miếng cam đầu tiên thì tôi sẽ phải copy lên miếng cam số 2. Và tất nhiên là miếng cam số 2 tôi phải xoay góc độ. Mọi người phải xoay góc độ nó đi nhá. Và tất nhiên là phải làm gì? Phải cho nó nhỏ lại. Tại vì tôi có cam to cam nhỏ mà. Chúng ta làm nước cam là phải như này, kéo vào đây. Chúng ta lại copy thêm một lần nữa và đặt vào đây và xoay góc độ đi một tí nữa. Và thu nhỏ một tí nữa được không ạ? Và tất nhiên ở đây thì nó sẽ chia sẻ cho các bạn 3 cấp độ như sau. Cấp độ 1 tôi sẽ gõ vào đây là rơi tổng khoảng 30%. Cấp độ 2 tôi sẽ gõ vào đây là 60%. Và các bạn yên tâm một điều rằng là làm như này rất là nặng, nhưng mà khi vào vất vào vật liệu thì lại nhẹ tênh. Đây là một trong những thủ pháp khiến cho người ta làm thiết kế nó nhanh hơn, nên là lý do này. Nhìn chưa? Vào vật liệu rồi, xóa đi. Thì tôi hỏi bạn nhá, nếu mà tôi làm một cái giấy cuốn nước cam, em biết cái chai nước cam không? Nó có miếng như này này, đổ một cái màu cho nó sáng sáng này tí. Đây, chọn sáng sáng này. Sau khi làm xong tôi chọn vào này, tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F thì có phải tôi có hai cái này không ạ? Thì riêng cái miếng thứ hai tôi chỉ cần đổ cái vật liệu thôi. Đó, nhìn có chất liệu cam tôi chưa? Như này. Nhưng cái chất liệu cam này nó hơi bị bé nên chính vậy người ta mới chỉnh, chọn vào đây, nhìn nhá. Ấn S là chỉnh độ to nhỏ. Bỏ transform object. Có thể làm cà chua được không em? Có thể làm được cái cà phê được không ạ? Có làm được quả dâu được không ạ? Nhưng đây là đồ khô nhá, đồ ướt khác nhá. Hiểu cái này chưa? Sau khi làm xong bạn hãy xoay cho tôi bằng công cụ R, tích đúp vào đây. Nhìn xoay chưa? Chọn vào đây, nhìn xoay này. Rồi, tích đúp vào đây thì để làm gì? Để chỉnh độ xô lệch cho đối tượng. Còn nhớ này không ạ? Nào, sổ xuống, chọn xô lệch cho đối tượng. Đấy, ok. Sau khi làm xong thì chúng ta thoát bỏ tích đúp màn hình. Đấy, vật liệu chúng ta làm được như vậy. Mọi người hiểu cái bản chất của cái này chưa? Ok, thì bài vật liệu hôm nay chúng ta sẽ kết thúc ở đây với toàn bộ những cái cách thức làm được vật liệu. Hy vọng rằng là mọi người về tự sáng tạo và tự sáng tác ra. Còn bây giờ thì chúng ta ngồi thực hành. Đấy, đến Photoshop bây giờ tôi lại tắt rồi. Nặng lắm. Thấy chưa? Rồi ok.